And we have to remember that their lone win was also against a team that has been winning against them for a lot of times, and that was GTB. Yeah. Now they're already starting with the fight for side. Inyan, haha. This is something we always want to see whenever we have this fight for side. The Rengar, Yo, what's up, and chào most mừng of anh the em time they đến go for với, the AP The build. Blitzcrank, The though. Rengar, yeah. Dừng lại Oh, của- gets the hook though. And now they're already fighting out. Not a lot of damage coming in from the side of OMG. Yep. And J team are just trying to kill everybody Này thi here. đấu Yeah, and this Blitzcrank, there you go, 3 out of 3 Hello, hooks. Chiến That Ngay. will be my role. Whoa. Oh my god, the shock blast. Hiện tại Hitting two, thì getting đội that double kill. JT But yeah, và just going đội back, Oh I My God. believe that my role in this era Cái match, hôm this nay is on just sớm for vậy. side selection, Oh my God, chúng ta is sẽ đánh to Aram để count mà the chọn number of phía hooks nha. that Wawa will land. There you go, that's Yeah. 4 out of 4. What? Another hook is not missing all of this hooks. Hôm nay 3 giờ And thì because they were chasing có you, giải OMG is just going crazy. gọi là gì là Wawa bán is kết just gonna be của getting LL all those hooks. thế Is giới this á. a 5 out of 5. giữa Weibo Gaming với lại You love LBG to á. That guy is Shit. crazy. True. The Đang true tính stream game- support stream bản shows Mobi up 3 with giờ his cái nên qua Blitzcrank bên and stream lands game kia everything. Yeah. And now SZ going to the Cái này Riot nó SCY, cho mình sorry, stream bản is mobile going mình to qua the bản back PC không biết line, nó có and quýnh bản quyền mình OMG không. is just finished here. Chắc At có. least at this phase. Ai cho mà mình It's chi. oh, finally a miss Okay. from That's the Hua first Hua. miss. Tại thì mọi người mới có chơi đánh Aram mà. That's 5 out of 6 now for our Blitzcrank in Hua Hua. Để kiểu He's, hiện chi bên trying trước to get rồi an hai đội angle. tiến hành thi đấu. Also Yeah, Inyan. I think Inyan's gonna go in. Not a lot of damage at this point. Exhausted. That's why he wasn't able to do much. But on the back line, they're being chased down. Vladimir's gonna fall down. Yeah. And I'm still looking for a hook to come in from Wawa. There you And go. That's it. That's 6 out of 7. That's a lot. Yeah, that's super Yeah. accurate if you think about it, right? Now you Yeah. trying to cheese and trying to take that tower. They don't have an AD carry, I don't think so. Yeah, it does look like that they do have bruisers, AP mages, chung and là there Aram you thì nó go, the cũng, pokes from J team. Just too much. Không có gì để bình luận lắm. It's really super strong. Couple it with the Tại fact cái này that chủ Another yếu là hook. hai về trước mua đồ what lên was trước. that? Another one was able to hit, and they don't know Yeah. Inyan's the back Khi line. nào lợi Was thế able to hơn burst one at tính half toán lợi HP. thế ngon hơn And thì right now, I ok think hơn. OMG is gonna be finished here. Another reset is coming. Yeah, and this is also a good warm up for Mà chóc Soldier. ra bữa. His most impressive games has always been on the Vladimir. Now Whitecat trying his best against 3 people, not the best idea. Oh, Yeah. good dodge. So far, the first strike has been super helpful Ooh. when it comes to the Jays. The shock blasts have been really stronger just because of the first strike. Now Wawa looking for a hook again. Yeah. And again. Yeah. Oh Hiện tại thì man. hai đội này This hôm guy nay là never thi misses 7 out of 8. At least in my 4 count. BO3 nha mọi người. Always 4 lands his BO3. hooks. Yeah, so far I think it's Get gonna out hit no again. 9. What is that? Wawa is just going crazy with this hook, and I really Wawa. love the skin too. Yep. Definitely the newer variant of Blitzcrank skins that we do have available. And for Wawa, the countdown continues. He's currently at what, 9 out of 10? So that's 90% Yeah. accuracy. Wow, Very this guy's good. just crazy with the hook. I hope It's he going picks for that. up- Okay, good. Oh, Arcade shift. I hope it picks this up though I inside did the the game. mode. Yeah. That's that will definitely be a delight, right? I believe it was Yami that used to play a lot of this. Yeah, I remember we went crazy during the time that Yami picks up the Blitzcrank. It's like two, Soldier. two Blitzcranks right there on the middle. Soldier was able to get in. What an unstoppable force coming in from them, but they don't have damage. SCY wasn't able to finish the kills, and Con OMG Vladimir nó survives khó for a chịu bit. thiệt sự luôn. Yep, but not going to be enough as DUI will try to complete everything, Blitz clean guy. things up. CF17 and X1. Trời ơi, kéo dính. Lots of numbers. Mình đã tiện hai thanh niên Wow. lên được. Wow. Chưa còn một thanh niên Uh, chưa chết. What? Because it should be a robot voice, right? That is true. That's what he's doing when he does the Tưởng emote. Blitz tiễn hai người đi luôn. Oh, even you with the disrespect, with the turnaround, Yeah. right? You went in, just run forward and then just turn back and hit, get that last hit. But anyways, this is super entertaining. We always have to have a Blitzcrank. That's what, 12 out of 13 now? Yep. That's a lot already. It's just
Wow, look at how fast he has been doing this, and you Another has one? been staying Oh. alive for a while, and Okay. he has missed a bit of those Against hooks the now, and Ezreal, that is though. gonna punish them. Yeah, arcane but- chips though doesn't count. Doesn't count. Oh, that's another miss. Wawa though is Oh, going to get no. exhausted. The Yeah, double I 80 think carry plus the pokes coming from J team is starting to hurt. Yeah, and then in a lot of late games with the Vladimir too on their side, it's just Yep. gonna make it easier for them to just go for the push. They have a lot of range Hôm nay bán kết champions, so it's gonna be hard for OMG now because Inyan can't get close now. Yep, and they Coi also game have a này nhiều Malphite that người can xem set things down. The AP As I- Rengar. As I was saying that, Inyan went in. He was able to get close, and now go back. J Team, look at the unstoppable force, and Soldier just went Soldier in. though. Goes in Hello for the chào mọi Hemo người. Plague Hôm nay too, mọi người đang theo just dõi, so they have the timing right. And look at how hai đội fast he đánh gets BO3. whenever Face Hello Rush chào pops mọi người. in. They got the Darken Blade really close, Lát sẵn and rồi mình Soldier's ghé still qua surviving, but Inyan finishes the Bản thế job. giới mình ghé mình Finally. ghé qua mình coi một xíu. Oh, hook. Đánh tứ kết. Okay. Bán kết. He's not Lộn going tứ kết. to go through with Ngày mai another T1 hook. mới And, đánh, ngày mai wow, T1 it's super entertaining to see Đang this coi bản Blitzcrank, Mobi mà but tâm hồn overall nghĩ their bản BC. composition leaves so much to be desired. Inyan can go in for a combo. 3 giờ mới đánh. Exhausted. Backline. Exhaust, but Mình he's cứ coi still bên này doing đánh đỡ so liền. much damage. Nghiên cứu chiến thuật X1 đi. still Vô super áp low. dụng game cái Yeah, but imagine if the Exos wasn't there. It should be a very dead Yeah. X1, yeah? Yeah. That is super strong. But now look at the OMG. They're looking for an angle here. Hey. But CF17 for sure is gonna go for a Wow. shot blast. Oh! Ooh, Oh! Good dodge. Wawa misses too. Trời ơi. Shadow search for SMK. Mình phải Damage mở not combat there. tung. Another Mình phải rush on the tung backline kiểu is gonna cảm be giác knocked up. bỏ And quên that's con it. ai I chóc think tung why mình can't vẫn chưa wait? lại ai chóc. He's doing wonders here. Good He's gonna be pullback. pushed back. Oh, Uh-huh. that's a good Rồi, pushback. lên But Bonfire chạy OMG suốt still cùng. fighting Xong here rồi. in. And Inyan's gonna finish the job. They're gonna be chasing down SCY, and he's done. Ooh, a clean ace. With 5 seconds left 5 for seconds X1 left. to revive here. I believe that OMG does have enough time to kill down and take down this tower. But they don't have enough minions though, that's a problem. Just one This is gonna minion. be oh wait, they can actually finish here. Okay, good. Gonna go for the turret. SMK is gonna fall. 2 people fall down. Yep. And Chứng chưa thua OMG hơn, is chưa just thua em gonna còn be gác back đẹp, away em còn for gỡ được. reset. This is a good Lên warm đồ up rồi, for lên đồ. Soldier, Này for có vẻ Whitecat. là kèo They're lại. getting their champions, and we want to see them in action later as we go over to the real games, the games that really count, right? Because this is just for side selection for warm up purposes, and yeah, teams are basically warming up. Yeah, I hope soon enough we do get the meta in where Thresh and the Blitzcrank are gonna be meta. Because it's super fun to see, especially in Wild Rift. The way that Wawa is playing this is really Oh, super good fun. hook. Soldier's gonna get knocked, he's dead. And SC is in front of everybody, he's not gonna be tanking that so much. And Không kịp OMG nữa is rồi. finishing it. And Inyan is also gonna get the last kill. X1 is falling down. In 20 seconds, I think OMG has time here. Wait, this is Nào là more con like này a vẹt. bulldozer comp, Con này right? They tanh quá get trời, one vẹt, ta kill, chóc they lít. take care of the rest. That's think how that's done. squishy J team is, Vô and rồi, I bên think kia you're đánh right here, như Dash. lưới. That's it. There, it's already done. Wow. And all of a sudden, OMG gets What? the side selection. Oh my god. Oh my god. They actually got the win there. That was honestly really smart of them to just wait for the right Nó hiện cái opportunity. hình And chỗ once cái Wawa màn got hình the nhỏ hook, nhìn vui ha. that started their snowball. Yep. It's Nhìn ghế thi đấu nhìn vui. this the silence effect, right? Like you have to we Ban have to tổ chức remember cái trụ that không there che are dây only a điện few lại. silence in the game. Garen has one. Blitzcrank has a mini silence. And that's a very good way to counter a Vladimir, right? So a Vladimir that cannot cast his skills is basically a dead Vladimir, and that's what happened there, right? One Ban tổ hook, chức đáng lý phải silence che to cái death, phần and chân that's của how OMG went on vận động with viên their á. steamroll Kiểu che lại composition. bớt cái All đừng of để a sudden thấy they chân turn things around, and it's a delight chỉ to để see. cái Now trụ what nhỏ will xíu à, OMG để select? nguyên cái ghế. Oh, Mà trong khi they're cái khung going hình for quay a cũng có phần curveball trên nè. here. And we heard Nên that phải they che will cái be chân vận động viên selecting lại, có vẻ red nhìn for their lên hình cho priority nó pick. đẹp hơn, nó đỡ Now trống that's hơn. interesting because Nhưng mà oftentimes chắc hơi in kinh TN phí conference có khoảng they đó nên really giữ lại value the first pick cái that trụ is presented by trụ the lũi bên project. này hết, nhìn thấy dây Yeah, điện thấy and lỗ most of thấy the gì hết time, á.
so far people have been valuing it, and they always get a Camille. Ghế này ghế công thái học Every step of the way, everybody gets a Ngoài vận Camille. động viên có ai Whenever they tựa go to đâu? the blue side, it's either you pick up the Camille or you pick up the Fiora. Cũng muốn tựa I gì lắm. do see Rồi, giờ a vô possibility bịch here tứ, that that's what thích they're đứng phía going nào for, thì đứng. and pick up the Fiora for Whitecat so that he could go crazy on the top Để lane. ý là Yeah, mấy we anh have always seen mấy anh OMG as tuyển thủ thi đấu Whitecat's trên team. mobile cũng đẹp Whenever trai hết nha. Whitecat Để has coi a lên very hình good camera quay performance, whenever he's popping off, camera things quay are cũng gọi là going nét căng luôn, good nhìn to đẹp great hết, ánh for sáng OMG. Now, mũi meanwhile, thẳng on the hả? other side, Nào muốn mũi thẳng if tắp. OMG quang wants to chuẩn chỉ. win the top side, J team wants Chắc to gì em win phải the thường mid xuyên lane coi and giải the mới được, dragon mới lane. thoát ế được. X1, the most energetic player that we Này nãy have giờ so mấy anh far gì? in WRLA2 has Yeah. been. Remember the moment when I said it's Jover? It was him on the Zaya. It's you. It's Jover, right? Mũi Like nó there, đẹp there lắm. was It a was him. there was a moment in where he was like Jover. their lane was 5 kills bích tướng ahead này. of the opponent. Yeah. They were against G2 Blacklist, and G2 Blacklist tried to challenge them in a 2v2 scenario in where the bot lane duo of X1 and I believe he was with a different partner because Costream DY bị cấm was nữa. running the Baron lane back then. Costream But với you lại know, con kích lịch tích lúc nào cũng cấm. same trick Các bạn người ta applies. mới DY này is also a very good support. We have to be mindful of his Vận động Gragas. viên At kiểu one point, cứu tôi, he cứu tôi. had a 10 game win streak on the Gragas, so Phải Gragas cấm nữa has to be thôi. respected À, one way cấm or sinh another. ra luôn. Yeah, it's either that or from the side of J team too, you do expect a Vladimir coming in from Soldier. So for the second rotation, I do expect OMG to ban Đấy, that. tích So biết here, nè, look có at tích that. tích. Zaya getting banned because không of what Evelyn you nữa. said. X1 Yep. is such a great Zaya player. But now, J team has a chance to pick up the Camille or maybe even pick up the Gragas for GY. Yeah, there you go. There you go. There's There we go. absolutely no world right now that you don't prioritize worry about the that. Gragas for DY because Nói chung là- DY's Gragas has always been so crisp. Remember Yetzi, Yeah. their original mid laner, and how busted he was on the Corki. I wonder Yeah. where he is right now, right? Because that Yeah. should Coi này that sẵn guy should be luyện tiếng Anh rostered. luôn nghe coi hay không? One way or Nói another, gì, anh because nói he cũng was also anh nói very cũng mấy cái bình good. thường. Now, phân the tích response giống by như mình nói OMG vậy. is to Thấy gì get nói the đó. best available Baron laner in the Camille and also pair it with Yorn. Ooh, picking nó up có the tỷ Jax lệ against the ban Camille, a bích very Quyền. defensive top laner. Hello for Trần Ngô both of Đạt them for nha. the Baron lane. Cung Hỷ phát And tài they chúc mừng also Trần Ngô Soldier. nha. picked Lâu up quá rồi the mới thấy trở lại. Vladimir for Soldier just for them to be safe in the Happy second phase. Win. Kassadin is gonna get Ủa Đạt picked. có đánh We've giải cấp seen chiến this không? yesterday Đăng ký giải cấp chiến from cái tổ chức kìa. KBG. They pick up the Kassadin against the Vladimir, and is Cung Hỷ phát this tài. how Happy things will Win. go? Pick up the Kassadin Congratulations. whenever a Vladimir gets picked. Đăng ký giải cấp chiến cái tổ chức kìa để cái heo chốt danh We sách qua tuần cho will các bạn find đánh out giải. because did you see Giải the cái heo thì win cũng rate diễn of ra nhanh chóng the chóng bánh này Vladimir? chứ không có lâu như Of mấy all giải the này. of all the games that he was picked, he had a win rate of 68%, and that's super high. Yeah. And then on the other side, Kassadin had a Mà ở bên 33% nước ngoài win không biết rate. quà ship qua sao Yeah. chưa ship quà quốc tế. I think that's high. I think It's super high, dude. Yêu Like ship qua quốc tế rồi nào 68% cũng is không super biết. high, especially on competitive, right? Mấy mình nhận tiền cho Definitely nhanh. one of the things that Nếu we mà lỡ will có trúng closely giải, monitor as we thắng giải. progress into the tournament. You have to remember that we are on patch 4.4. Patch 4.4a will have to wait for another week. Giờ này ban bích rồi đó. Yeah, that is when Mấy con Crown tướng will be ban nerfed. Lee Sin luôn à, Lee And that Sin is bị when ban. we'll see if this everything would change. Are we gonna go back to It should. double ADC just because Hồi ban of luôn that nerf that's thả gonna tích, come in? rồi Because cái so này ai đi far, đường đây. all of the AP champions have been building up Ban the hết crown, the luôn rồi. Shadow Queen Ban as hết first mấy items. con Now, rừng Zeri is hay gonna be đi của free, các and team. Good. X1 Các has a team chance hay to đánh pick mấy the con rừng này Kai'Sa. mà ban hết rồi còn gì nữa mà this đánh. OMG lineup, very late game Vậy đây cầm centric. Yon đi rừng à? You have the Kassadin. Để You các em also let have me the Zeri. see. But if you think about it, the balance of their composition really revolves around the playmaking of Whitecat and Huawa. So there is a possibility for them to at least still get a stabilizing pick. I wonder if they will go for Ban hết rồi some vậy. early game Bên kia bích con gì nữa vậy? jungler Tristana. and like the Xinjiao. Tristana. Yeah. That's an X1 pick. Yeah. Picking up the Vi Tristana, what I gì like Oh, about Vi. this is this is the stabilizer that they're gonna need Ở nước here. ngoài kêu là Having Vi. the early game Không kêu to Vi, mid kêu game, Vi. that is when Tristana struggles a lot, then goes Rồi back bên to Oh the My mid God game. này đi So at điện least they hoa have hoa. someone to deal damage in the Hoa early hoa. game. So J team has a way
way better composition here just so they could Đi con gì let đây? the Vladimir let loose in the late game. What's the jungler chóc. for OMG is the Gì con nào? question. À, bia đi rồi. Oh, Tưởng hai chóc đi. this is That's better. better. This is better. That's This is better. better. Yeah. Because I was Okay, wondering, okay. with the composition that they have, they need to find someone that will Rồi, be rồi, able anh to em xanh influence the đỏ. early game, right? Not the Yeah. Nillas that we have been Để xanh seeing. đỏ. Yesterday. And there's a Yeah. lot of champions that was banned away in the jungle, Cái right? heo lớn thì Evelyn hai đội has này been hiện banned tại với cái đội away, hình này cũng ngang ngửa Kha'Zix, nhau à. Lee Sin, and of course, the Hecarim and the Fiddlesticks is not going Nhưng to mà see về the late day of game light. thì sợ đội And so Omega now nó OMG hơi is đuối going back hơn to đội their JT patent chút Bully xíu. Bear. I'm going to check my Do là records just to Christina nó if xanh that cũng có was đam nè, already rồi picked before, team because I remember there was a mấy team that con picked the nhiều Bully con Bear, Jack and đầu yes, nữa. it was Indian. Đầu that game picked the thì đội Volley. Omega lợi thế hơn xíu. And what I like about the Volley Rồi, Bear, vô anh em ơi, vô, even vô. though Volley Bear hasn't been meta for a while now, after season 1, what I love about the Volley Bear is most of the time, whenever you're fighting during the early game to the mid game parts of the game, Volley Bear is Nó, going anh to be nói winning a gì nhiệt huyết luôn 1v1 á. for sure, Anh nói gì just rất nhiệt- because of the amount of Anh sustain nào he cũng has, cẳng ra, and mũi rất đẹp, his mũi early rất game thẳng đẹp luôn, potential mọi người to thấy go không? for safe dives Đấy, is mũi what thẳng makes him đẹp dead. cực kỳ luôn. Yep, there you go. The ultimate. Love to see chí it, nghị lực, right? Although công danh sự it's nghiệp. not that long in terms of duration, and there Đi are coi other nhân tướng, ways to đi bình really luận tower game mà coi juggle. nhân tướng. It still is a very good arsenal to have, especially in Trong competitive xuyến ở scenario. As giải we có go caster over cái to heo game nhà number 1, OMG có versus giải cái GT. heo tổ chức thì đương nhiên Game cái heo là 1 caster. for this long day. Còn giải này thì And cái we're heo là gonna see the Costream CN thôi. conference Nhưng mà do là nó flex không có their cái luồng muscles riêng against cho each con other. stream. Cho And nên will cái they heo get their first loss here? OMG, stream nó will tuần này they về be cái giải này stopped thôi. or would Còn tuần sau là cái heo JT sẽ go tổ chức back giải của cái and heo be nè. able to carry on or get away from that slump? Records Ủa trong wise, chuyến có đăng ký rồi mà OMG phải không? is the favorite. They have Ok, a vô. 2-0 record. Mình cũng nghiên Meanwhile, cứu JT giải, 1-2. giải chuyên nghiệp coi nó tổ And they chức want như to thế nào đi. improve Anh em mình back cũng to chuẩn bị chuyên nghiệp. 500. I believe it is very doable, especially with Soldier on the Vladimir. Rồi Vladimir He's đụng với always lại been so Cassidy nè. stellar whenever Đó I giờ see mới him thấy on hai con this này đụng độ champion. nhau, đừng There biết were times in where his Vladimir was Nhét chữ zoning đi 2-3 chị. people. Nhét chữ là cái gì? And that's the quality of a mid laner that you want Hồi đó giờ to cái heo mới have. thấy con Cassidy đụng đội especially in Vladimir ở the đường highest bích trong level hai con playing, rồi là cũng gọi competitive. thuộc bộ dạng khó chịu. Yeah, and most of the time, a lot of the teams in the CN Phun phép, conference, they phục, always phục. have this a big star player in the mid lane, like Nhưng mà đầu game thì đội đỏ lợi thế hơn xíu. and a 9 in the mid lane, Trong and xuyến that kêu is cái heo in the nhét chữ form là sao? of Soldier 3 giờ here on thì the side of JT, bán kết and của Soldier Liên minh huyền thoại thế could giới definitely diễn ra be nha, able các bạn to có do thể that. coi cái này xong rồi nhảy qua 3 giờ cái heo cũng đang Using không the hết pool. rồi coi. And doesn't Giải, mind the self-inflicted damage. chung kết thế Just giới giữa goes đội over and tuyển, uses the pool to get gì? more priority in the mid Weibo lane. Gaming. It's not Với lại, often that I see it, right? I BOG. haven't really Yeah. studied the Bán kết. matchup of Còn giờ Vladimir coi đỡ that giải well. này để All mình I know tổ is chức that giải của mình đi oftentimes, cho mình you vô use mình the đánh cho pool, nó hay. you level up Coi the người ta pool đánh at thì mình level học 3, hỏi. not at level 2. That is true. And whenever you have Coi this thì matchup nhiều in mà the áp mid dụng lane, không có bao Vladimir nhiêu. versus the Costream, it is expected that Christina they're cái gonna be skin staying like cái this này skin for hoa so linh thì long. phải. But what I'm Đẹp quá liking ha, for màu tím JT tím is that đẹp cực Indian luôn. has Wow. light to help Rồi, him rồi, out. xong More luôn. people are gonna jump in. The slows are gonna come Tính out. ra đội màu đỏ đầu game nó lợi what thế a hơn great nhiều á, help nhưng mà out bên right này there. ôi T1's gonna ơi be support flashing lên in bữa. with Ignite. Is Indian gonna be dead Ông here? ra rắc Oh lên giết yes, chết he rừng is. luôn. First blood for Kinh. DY. Support We were cái just giấy. reminded as to how busted DY is on the Gragas Yeah. once again. Oh, he got it! Okay. Trong xuyến kêu LPL đến nha Okay. không hay á. That Coi was đỡ a, lên. that was a Còn ngày mai thì successful team 1 steal by đánh you. mới, còn ngày mai mới team 1 Yeah. mới đánh. Unfortunate. Thường là team 1 but lúc nào cũng được xếp đánh still, sau hết á, để the kéo được better view á, chứ team 1 đánh end trước of là the những cái trade view về sau không was ai coi definitely á. on JT sides. After getting Nên là thường đội priority, tuyển- not đội just team on một one sẽ lane, được they xếp got đánh the sau priority cùng on để bot trong lane team and một on the mid lane. There to finish the job is DY. Yeah, a bit too late for the side of OMG to go for the rotation. JT was at the ready. They were looking to really shake up the map for that Volley Bear because they know that in the early games the Stormbringer is not Tính ra available. Indian đầu is game là just đội very OMG vulnerable thấy at mạnh this lắm point. mà bị găng Yep, quá. and Đánh he hội đồng has a quá chịu very hả? Tại awkward vì item right now. căn bản là đội xanh Shin cũng is his biết được first item, not really về the đầu best. game bên đó nó ép Right, bên mình, bởi vì bên này especially ép trước. knowing that his early game struggles, the Volley Bear's early game struggles, was
magnified by this Vi of CF7. Ngô Đạt nói tí cái heo Yeah. bình luận bán And kết for LPL now, đấm nhau đi. Không JT biết cái heo có is được just gonna be skin safe right cái here. của LPL Without nha mọi người. with Vì cái Vision giải a while cái heo ago, chỉ they được were able to see Riot where cho they phép are. chim trên CF17 Mobi thôi. is gonna move forward. Riot You thì doesn't nhìn have vô any cho cái mana. chim Mobi He does thường have bản the BC flash chim though, mà but cái it's quân not bản gonna quyền use không a nha. lot Không of biết sao. CC from Chắc là JT. không. CF17 is Riot chắc tanking cũng the không tower, cảm cho was người con able gái to này. flash away, and Chắc không that's quýnh bản 2 quyền đâu. kills for JT. J-Team's bot lane, man, I tell you what. Trừ Wait, khi là cái heo tắt Look tiếng, at this. kiểu Soldier's tắt gonna tiếng be của ganking. SMK has the rip của bomb. It's gonna go Mobi. super Không flash. sao cái heo chuyên thoải mái bằng Mobi luôn. SZY is able Còn to giải quốc survive a tế bit too lờ lờ advanced cái heo for tới I nha. know, that was super, Lát mở lên super chim far với bài màu of a kênh. combo coming from SMK. Didn't Mọi get người the tắt tiếng kill. chắc được, cái heo nghĩ Yeah, cái heo I'm tắt not tiếng sure chắc if được. he Nhưng missed mà anh just em because nghe of đánh game combining không his nghe tiếng rock người into sao, a có flash. được không? Oh, X1 might just Okay. die. Cái heo cũng muốn xem đội Weibo lắm. This Em one cũng- is cũng- not gonna be touching. Yeah, as you cũng thấy said, cũng that's có a thiện strike. cảm với đội Weibo Gaming chứ cũng được. Nói But chung là yeah, just DLG going cũng back, được. right? This Chứ bot mình phải lane qua coi of Trung Quốc nó J-Team đánh như nào. has been winning games for them. Like X1 Trọng Xuyến kêu bay kênh bay thì chắc không bay đâu, chắc nó cảnh báo thôi, mà aggression tại vì mình is cũng being paired well. Costream với or Riot chắc matched nó không well đánh by gì đâu. his supports, and we all know how Chắc nó cũng DY plays the Gragas, Mobi với right? BC cũng là anh At em one một point he nhà mà was làm on a gì 10 quýnh game nhau. win streak, which you will only be able to do if you are very good at the champion. Cùng lắm thì cái heo viết thư xin For xin now, năn let's nỉ take a rồi. look at this replay and Xin what hãy cứu happened. em. Ah, Cống hiến cho a bản flash Mobi rất in by nhiều you, nên cứu em also đi. recognizing that he has the Vậy mà không giết chết opportunity được, to Gài get tung a chết không? return kill. Rồi chết well And từ although từ. X1 tried his What? best to dodge away from the call of the Forge God, strike it It was is at the edge. for Wawa. Trọng Xuyến kêu he LPL got nội clipped. chiến But là hay à? Không, you coi know, nội at chiến one đánh point nhau he's mới going to hay. die. Căn bản nội chiến Yeah, thì nó you cũng sẽ would be hết sức mình. super close Quốc gia to chung deal đội with thì nó the cũng sẽ killing cố gắng also. hết sức That mình should để be nó cũng giành fine, slot but vô chung you look kết at chứ the dễ tower gì here mà. in the bot lane OMG. Yeah, sure they get the return kill. Dễ gì But mà the nó- amount of nó- tower plates that J-Team was Nhiều already được. able to get, Trừ and khi that's hôm bữa because trận CF17 Faker đánh với is team nhà here nhiều như team nhà camping một slot and vô is thì just cái đó boosting ở vòng his strike ngoài thì later. nó dễ, tại I vì love how căn smart bản đội this is. Faker nó đánh CF17 chắc được helping phần out thắng. X1 Khả because năng vô remember, chung kết của during mình the cho nên mid nó game, nhiều that một is slot when cho the team Tristana nước struggles nhà the most vô. when he gets the Cái second đó là item. nhiều But nhau chứ còn what they're doing is về chung kết thì accelerating cũng that khó point nhiều in lắm, the game tại vì so căn bản that đội nào cũng muốn giành cúp hết á. X1 would have a better time destroying these Nước towers, nhà and thì nước that is nhà a mà đội fast, tuyển fast khác nhau mà dragon. cũng Did you see that? He Cũng used hết his sức mình à. might to start things off. Yeah. Just Ngô so Đạt by nói the xem đội nào time quân. that they rotate over to the referral, cũng his might sự will nghiệp be thi đấu mà trừ khi available bán now. độ hay có cái Yeah, sự mua bán gì đó. super Nằm đằng crazy sau from thôi chứ mình không biết JT. thôi chứ còn Yeah, I'm really loving this chứ còn thật development ra from khi thi đấu ai cũng muốn mình This thắng. is what they Dù need. là That's gonna be the chung call một of the tổ Forge chức God. thì Not nước gonna be nhà mình able cũng to muốn knock thắng them dễ up. gì mà. Inian is gonna be the target. They have to push Rồi, back rồi, on tập him. trung They vô trận đấu still này đi get mọi người. the referral and the Đội xanh bomb giành được explodes. con- One kill and one Đội referral. xanh giành The được con referral is going to rồi. get summoned here in the mid lane, and more priority to be open for J-Team. Trọng Xuyến nó chinh đòn Gaming vô Have nát the hết lightning rồi. crash anymore. Soldier! With the push coming in from Rồi, Soldier. xong. He's gonna go in. They're gonna take this tower and Rồi, nobody's xong gonna đánh tốt stop rồi them. hả? JD OMG! đúng rồi. X1 even going for the rocket jump in. They got it still. One Đuối more rồi, bomb đầu đỏ from bắt the đầu về referral. giữa game là bắt đầu thấy đuối, Last bị ép season, quá. we were Mà saying bên đội that xanh công nhận đánh J-Team tốt. was super collected when it comes Tí 3 to giờ their để cái point mở making. At one giải point, we called them boring. But để is chiếu- this chiếu- the same gọi là J-Team chiếu, that we saw It's from not. hình last ảnh thì year? giải đấu Mobi nhưng mà lúc Absolutely tới not. chiếu là They giải are BC á. bonkers right now. Chả hình They nữa. just go in, do not mind the Nhưng mà towers, chắc không and có will tiếng nha dive mọi you người, and có kill tiếng you không? under your own tower. Tại And cái this này mở, is super exciting to watch. I'm mở starting bản to become global a lên. fan now. Dear Dash. This is how they got our hearts like last Mở time, bản last global lên season, nha. by Nghe tiếng being Anh. very Nghe methodical tiếng Anh now. chèn But tiếng Việt again, của mình lên tiếng J-Team Anh. is a different team bản altogether. Việt Nam But they're sẽ- also capturing the hearts of the fans now, just lọt because of how surely. they are playing today. Super aggressive. And again, the methodical macro approach was still there. It was super evident, right? That just the fact that they were able to get the Infernal Dragon and convert it into another potential dive here in the bot lane. Wait, Yeah, and now they're gonna go He in. can't Hugh is play. gonna be the target again. They're gonna be taking down the tower. Soldier. CF70 is already getting the kill. Trời Soldier ơi, is in front, and trời that's ơi, an chết Hemo luôn. with the Trời Hemo ơi. Plague to
kill for Soldier. Thôi đợi Love it. đợi oh my god rồi. That's how many times they dove under the tower. Đuối rồi. Like 3-4 times now in just one game. Yeah, I think what is going to be the sacrifice here. Tower on the top side is going to be taken down. He took some time, but that is still a tower in the bot lane. Wow, is also going to boom. One more shot from X1. Rocket jumps away. This is the power of the Tristana, right? Like you use the explosive shot
to Support really xuống tới take down nơi towers support very, dí đánh rồi, very support là fast. chơi là And look at khô máu JT, they solo did hết not mình even luôn. surrender the Support top kiểu lane tower. I bố don't thì know không what ngán DY ai. is thinking right now. I don't think he has enough Support nước máu damage. nha, support He's just quân đội showing xanh. away white cat, right? Like he doesn't like Yeah. cats. He's maybe a dog person or something. Yeah, maybe that's why he's shooing him away. And đội the xanh cái problem nghĩ sẽ here đẩy is for sớm the thôi. side of Trong khi cái OMG. cứ nghĩ Yes, đâu là they lợi got the thế tower in the đội bot đầu lane, game 2 mà tier cuối towers cùng from đội side đó of là bị J team. mất But lợi the thế. problem there, I thought Bị they're găng gonna mấy trade the phát rồi tower in the thật top side, but because DY already recalled, they got them time. This is Đặc what we biệt call the là macro advantage. Yeah. Every single time that J Bolivia team trận này plays, sao thấy we thấy say có that they are the ấn tượng most á. academic Đội team đó. Oh my of god. all during the regular season, and now they are Oh my combining god. it with aggression. You love to see Yeah. it. And I'm really liking this development. Look at this. You is gonna be Rồi, targeted rồi, ba again. đánh hai CF7 rồi, he has rồi, enough xuống tới. damage to get it with SCY. 4 people Vladimir are chạy xuống top kìa. of Soldier them. is They have here. their Ba đồng stasis hồ and cát đó, Soldier's gonna chuẩn thời come gian in. rồi đó. They have one portal built in. Ôm chút But xíu a nữa lot nằm of lại damage à. coming in from this guy. Mình như You chưa play one lên again. giấc máu DY thì is phải still nằm lại. gonna be chasing. Okay. Soldiers not stopping. No damage from OMG. We talked about this. That's why they can't fight against Jerry JT. lên được the cái huyết early kiếm game mà. is really being pretty much owned by J team, and not just Tầm này by Jerry their vẫn decision mới making, được but có overall their draft một is món. superior at the early stages of the game. 8-2 in kill Trong khi count, and Kristana another thì lời tower hơn được destroyed xíu. here by J team. Nói chung là 21 minutes, ADC, and it's already a 7k gold lead rất là dash. chuộng huyết kiếm nha mọi người. J-Team. Hầu như thì các Oh thấy bữa giờ my là đều lên God, huyết what kiếm a trước hết. statement Vật by phẩm them. xịn nó bữa sau cũng kinh Wow, ngạc I'm lên huyết loving kiếm this. trước. This is the reason why they only got 1-2s. But if ever they solidify this playstyle, like what they're doing right Kristana now lợi for thế hơn nữa, OMG, lên được this is gonna be a good development nhỉnh for hơn J xíu. team so far. Thấy không? They're Lên được not 2 gonna món rồi, stay in Kristana that lên được 2 món bottom thì một món for too long, súng and I nữa think để this is farm gonna be lính the nữa. start for it. Súng điện. And Soldiers again standing his ground. Lại cái súng điện nó đi farm lại thế với lại Yan is đánh. having a problem here. He does have the Stormbringer to Trời ơi, run con away, rừng của and he's Wrong gonna way! flash Oh my out. god, He's gonna Yên take a Giang, cái trong long cái ván time. này He's cái gonna họ thấy take làm a cái gì á. long walk here, but Wrong I think way! he's gonna be seen. He's taking Where his you time. going? That's not a good flash Ủa? because it's X1. He Rừng has đi a đâu long vậy? jump. Yeah, Đi lộn again, đường hả? wrong Xỉn way, rượu hả? wrong turn. Ủa, But Rừng you know in those ơi, racing Rừng games, ơi, Rừng if đi đâu vậy you, ông nội? turn Chạy đi around đâu and vậy? there's like a very big sign. There's Wrong a turn. Yên Giang very rồi, big cái đồ Wrong hả? way, Yeah. wrong way, wrong turn. That's what happened there. And Chế độ anh J ấy. team is just Bình luận viên cười taking ấy kìa. everything in the map of Yeah. OMG. Even the blue buff Cái gì vậy? is going to get eaten by Tôi mới vừa coi cái gì vậy? CF17. What a dominating to start this Mọi người very thấy long không? day Một that cái we giải have. lớn như Dash. thế mà đôi Yeah, khi and the các cái tuyển performance thủ here is vẫn có những also pha xử because lý mà of the fact trời đất that ơi, J cho team nên is mọi just người a đừng better cười cái team. heo It's also nữa. because of the draft. Có OMG is những gonna lúc be mình cũng struggling khó hiểu lắm, really hard in the xử early lý game. như cái Costream and Zeri is Không not gonna have damage. Camille doesn't không có have tưởng damage, tượng được. and that's why Không ai pha mình cũng it's không just hiểu so được hard chính for them mình to hiểu kill không mọi người. Nhiều anybody. khi trong lúc đó ai nhập mình á, chứ So mình now không as có we cố tình xử lý continue vậy đâu. this game, Cho nên hồi it's nãy cái been tình huống 10 con minutes Bia đó and đi qua 40 chỗ bạn để seconds chỗ of bắn chết thì cái không biết one-sided là nó sao nữa. domination. CF17 even wants this red buff. Not gonna get it. Yeah, it's still a great try. They're already having their space. Pha đó là quê at lắm the á, side thiệt of the sự jungle luôn. on the Pha đó side là of thiệt OMG, phải and giữ OMG tâm is lý gonna lắm á. struggle to get Không là any nếu mà có khán more giả đông ở gold dưới at là this người ta point. cười I'm chết waiting luôn á. for the 12-minute mark, này and cũng tâm I mà want to see if J team is gonna go for that Baron after it comes out. Yep, or just wait for the soul. Không được cười bạn nha. What map is Không it? được cười bạn. Infernal? Xin lỗi. Oh, Infernal Xin lỗi, Soul. cười hơi nhiều. Did very good. They're very explosive, especially with the Tristana. Đó, Dragon hai anh Laner. caster, hai anh cũng cười rớt chứ That'll be đừng nói lots of cái heo. explosions. He Hai has anh the cũng gắng wits kiềm end chế too. dữ lắm Look at rồi what CF17 has built. He has a Rồi wits từ end, đó he về has sau a không thấy right bia horse, xuất hiện. and Đáng lý it's con also bia nó because đi of the rừng fact nó that there's găng a này lot. kia mà Yes, ăn cực there's a luôn. lot of magic Mà damage. không biết sao coupled rơi vào that tay with bạn Zeri's magic damage too, so it's a bạn rừng very bên đội smart Oh my item god to này pick thiệt up sự Oh here my god. for side of J team. So that's why they don't have damage against CF17. That's why Also they cheaper lose. compared to Thế the là giờ other tại sao họ options, thua? right? Like, Yeah. also gives attack speed. The and, reason why you know, Vi with why attack Oh my speed is god also a very lose good combo. this game. Now J team, you They're were saying gonna go for this. it. Yeah, the baby They're gonna go Baron. Hai anh bình luận viên Squishiest cười Baron nữa of để all is cho going em to hòa get chung started không here by khí. J team unless they're Đừng just cười nữa, using đừng it cười for bạn bait. nữa, không có được cười Oh, bạn it's gonna take some nữa. time though. Soldier is not even gonna rotate right now. CF17 already Sure. used the Bolt Breaker. They used the Rồi sẽ đi bắt lẻ rồi, to be rồi able to luôn. get Ôi SCY. ơi. SCY. And now they're gonna be chasing him down. Look at SMK.
He has the Can't flash, lock has the down. rip off. Crown the Shattered Queen was able to get popped.
But this might be the time for OMG to turn things around. They Exactly. have one. They're going to Cây be nào slowing cũng cười down the bạn members thì right cá. here of J Team. And that's because được they cười bạn weren't với bên able cạnh. to get the Baron. They Cái just got có hiểu. collapsed by Cười OMG. người hôm trước That's không ra an cái heo bị người ta experience cười that nữa. we are Hello, very chào cautious Khánh Trương about nha. for J Team, right? SZY getting caught at the wrong side of the map. And that's Side an of the instant map. pick-off for OMG. But make no mistake, J Team is still in the lead, and Soldier did not even surrender the pressure on the top side. What you Yeah, play, sure, Whitecat will guys? be What you will be able play, to get a guys? tower here in the bot lane. But truth be told, they have to do this for 3 or 4 more consecutive times, right? Like Yeah. they're Cái khúc này super con far rắc á, behind, nên là nó tính and they ganh will con Cam need Miêu. to really Đó. get Mà SZY. cuối cùng nó By không the có nghĩ way, được that's Cassidy very đứng smart gần coming vậy. from SMK, just using the dark Nghĩ là areas có to Cassidy nữa, surprise quấn the con Jags. Camille And thôi, mà again, quấn you không can't được. do that. You cannot use the cease and desist Pha against the này cũng hơi Cassidy, lỗi. because the Support bây giờ có Cassidy đồng hồ cát will như just vậy bring thôi. you Đứng giữa along 4 for the người, ride. 5 người rồi sao mà Yeah, chạy. and it Mà took support him cái pha đồng hồ really cát far câu giờ away. để cho anh em And chạy cũng with được. that, they Cũng didn't gọi là really tình have bạn a thân lot of thiết rồi damage đó. going through. So OMG now, the struggle is how are they gonna keep contesting this red side part of the map for them? Because wait, X1, I think he made a bit of a mistake there. I thought they're gonna That's go fine, for the though. Baron. Yeah. And that's the fake Bắt đầu rock găng jump, Baron á, right? Like- mỗi người đứng một And cội again, à. Lại the ông win tôi ở bụi condition này. for the team will Người ta đem đang always đứng be găng support present. quăng cái bình ra. Infernal Soul open Để for cho the mọi người taking. biết là, Just lại ông one tôi ở more bụi này minute, nè. they can slow things down. Yeah, sure, the gold lead is no longer the 7k Ngô Đạt it nói once là was. thua nặng rồi, thua But nhanh J đánh Team ván can mới just nữa. wait for the Infernal Dragon Soul, Không còn gỡ which được, will tại just vì căn bản basically là cement this game bên win đội for them. đỏ vẫn có Now, gỡ được, OMG, phải lên được they đồ, can tại vì still hiện go tại cái for, giai đoạn này you mọi know, người nhìn last đồ nè, hurrah thấy and không? desperation challenge. Trong khi But AD, it will ADC be của đội super xanh là cũng được mấy hard, món à. especially with Chỉ có the bên kia amount of Cassidy lead á, that J Cassidy Team cũng khá does xanh possess đó. right now. Mà con Yeah, it's a con fully rừng, con different Valubia game nó from làm cái gì yesterday. nó lên được có một món. Remember, for yesterday, đừng you thiếu has đồ been các building kiểu up a nó lot of khó. Quicksilver enchants when he's playing with the Gragas, but here Uh-huh. it's back to Đấy, to Cassidy xanh stasis lắm when á, it đừng comes to vừa. DY. Cassidy Yeah. One nếu of mà the solo problems here riêng có of thể bên SCY, này đánh không lại. that's the reason why SMK has Vắt a bắt lẻ thôi. advantage against him, Còn is đánh chung. because he doesn't have any magic resist. Now Ocean Drake is gonna be taken. Yeah, Ocean Drake, and again, this is in preparation for Đó, the thấy Infernal không? Soul Bắt lẻ là SZY. bên đội xanh That's thua. the Đội xanh mà reason. cứ He tách doesn't lẻ have ra, any tách magic giảng đội hình resist. đó là You is thua. gonna deal massive amount of damage against him. Cứ And kéo that's dài Ocean cũng Drake không. gonna try to be Đội xanh taken cũng by lợi OMG. thế mà sợ kéo dài SMK thua đội trying to đỏ. go for Đội a đỏ thì là nó possession, for a không biết hay xử potential lý hơi cồng assassination to kềnh the nhưng mà backline of J Team. Yeah, mà they have di chuyển explosive đội hình gas now. Or the phụ Lord's God is going to be phụ used. phụ Was able to knock Đấy, out thấy X1, không? but on the back line, Rồi there's xong already a luôn. fight. Thấy không? Soldier has fallen, but that is going to be a kill on SMK. Rồi, mà đội xanh OMG ngăn is được now rồi. stuck in front. They're going to go À, in. wait, X1's damage X1? is not going to be Không, enough. không, They không, stole it. They got the Ocean Ring against the members of J Team, but they still don't Wait! have any damage. Look at They how game just aggressive done he is. X1 is dealing Thấy so không? much damage against the members right now, but when it comes to the lên được đồ tanks, rồi, it's going to be a chỉ có problem. mỗi But bên against đội you, xanh yes, là it's okay. That's a lot of JT1 members down for ADC J xanh Team. thôi, OMG tại vì can ADC push có her down cũng được towards đồ the khá khá Baron. mà But I một mình don't think ADC they have cũng enough làm health được. bars, and they will be respecting X1 right now. Again, the turn of tides. Wow. OMG was able to stop the soul from getting consumed Lật by rồi, thấy J không? Team. Tuy là nó phấy pha xử lý cồng SMK kềnh nhưng vẫn là kèo has được. been the Tại vì biggest reason why. Well, couple Cassidy of nó the, xanh, you know, Cassidy nó khó chịu. SZY's decision making Nó as nào nó well. cắm Like, đánh, rồi that's nào nó twice in a mấy row pha that he got gọi caught là out of position. flash Make no thần sầu mistake, nữa, không biết SMK đường mò. has been, Nó that lại nó sọc cái làm lone cái bastion hự. of hope for OMG. Yeah. He's making sure Tại vì that cái đội OMG xanh will nó có một cái not dở go là down nó giãn without đội a hình fight. ra, trong khi đội xanh Yeah, là cần and tập now trung because lại đánh với SMK nhau is mà trong already khi level kiểu 13, giãn ra it thì sao would mà be đánh. easier for him to do that, the rip off. Đội xanh And là the cần đánh damage tập from trung this mà đội guy xanh has giãn been ra rồi really, lại really ông good. tôi What đứng they can bụi do này, now is tôi try đứng to get a bụi pick kia. up against anybody, and because they don't have any vision on the red side À, of the bé map, tiếng bình luận they xuống hả? won't be able to start this Baron. Ok, And then ok, all of thế a là giảm sudden xuống. now, Dash, the lead that Okay. was 7k at max Yeah. is Tại cái tiếng now bình luận just nó to hơn cái tiếng game measly nữa. 1.1k. Anh em nghe tiếng cái heo chưa? Để cái heo SMK dặn nó also cái lo cái heo to. is already at level 13, Ok, so this tiếng cái heo to Cassidy chưa? is just going to shut down all your Đó. squishy backlines. À, X1 is mọi người not nghe âm thanh ổn falling victim as of yet, but Soldier Yeah. is falling victim to the Cassidy. Yeah, and the Nhưng mà nếu snowball combat effect tổng that đội they xanh could quấn have kỹ done là during the early stages of the game could have
Đỏ been đỏ không? Đỏ đỏ không done thắng a đó. lot more better because Mà J giờ team had that big advantage. Luôn không nói and trước because được điều they were gì cả. struggling Khi on đối với cái decision game making tốc that chiến they này chuyện gì cũng the có thể xảy ra Baron được might hết. get Chỉ stolen cần bạn by có OMG. kỹ năng phán đoán That's the tình huống. reason why Rồi right bắt now lẻ. OMG has this back. Lava is gonna be knocked up with explosive gas. That's gonna be a dead Đường. tank.
and exactly what they Thời needed. gian chết support ấy. Exactly, this is Có the con things chim that đã they nó will be đầu able to again cánh regain their confidence going for a potential Baron takedown here. On the top side though, SZY is just being played Trận by này thì con White Jack nó Cat cũng không xanh to the lắm, T được vừa and vừa. is really struggling right now. Tính ra so ra là con Yeah. Casadin nó mới sang So nó bên far, team kia Casadin White với Cat lại has been Camille doing so well for the gánh team còng lưng here. trận này. We do hope to see that they might be able to take the Baron. Rừng rồi bắt Right đầu now, everybody's có gonna go on the sự side of cải the map. thiện rồi There's đó. a Sau khi big một pha đi counter lũi vô trụ chance thì here giờ for ngọn the side of J team. Volubia bắt đầu thức tỉnh OMG tỉnh kinda nội sensed năng that J team will try their luck. không còn đi đó Against đó the thi thoảng cứ đứng Yeah, ngắm 17. trời ngắm đất vậy đó. Is gonna be used already Không biết by là the làm gì side tiếp of theo OMG. á. They have vision on where they are. Wow. So right now the problem is What we how gonna are they do gonna start á? the fight? Rồi, It's gonna sao be bắt lẻ practice hả? at Sao between Vladimir? 1v1 on the bot side. They're already Vladimir câu fighting giờ back, hả? but here you go. White Cat is gonna be the target on the other side. Order of the Forge Gods wouldn't be able to get any Có mỗi one knockouts shot tanh against cơ them. mà mấy And this bạn is này when không đánh SCY không is lại gonna gần shine được. that counter strike. No damage from Tại vì OMG. ADC của đội đỏ lợi X1 thế hơn, nó bắn full xuyên health tường and với nó bắn Soldier tầm is xa hơn xíu. always being isolated by Tana thì nó SMK. bắn đau mà nó Whenever phải nhảy SMK lại sees the gần, cũng Vladimir, không he tiếp xúc jumps in. gần được, cũng có Yeah, người that's đi quánh why bùa xanh. Soldier doesn't have the hero flag anymore. It's gonna be Combat hard for them vẫn to get còn into the ăn back miếng bùa line. xanh cái đó, SMK giống cá has heo a rồi đó. chance here to execute somebody, Đánh but nhau he thấy doesn't thấy have con bùa vision xanh on ngứa, where không làm the gì ăn bùa enemies xanh cái đó. are. He's getting stacks. Cũng có and người he thi đấu won phong that. cách giống mình với bộ. Okay, knock up X1. Rồi Right now, sao going giãn for a đội fight hình back ra rồi up here chết on rồi. the back line, though, SCY SCY. isolated right here, but Soldier's Cái already pha in front. Vladimir lao Members vô nó right đẹp here, lắm. either verge. Rồi xong. OMG is gonna have a problem here because Soldier Rồi Ritana bắn already tụi nhà tried to lũi. destroy Ritana bắn chết everyone rồi. right Rồi now. rồi White Cat trời is chút doing a nữa. 1v1, the precision protocol Ritana nó almost xanh got nó the bắn kill chết on him, rồi nhưng mà but Casadin là SMK thụi một cái. Soldier Ôi nhảy kịp Casadin. Không làm gì được. No stacks for him and no Ôi mana for him. giời. And J-Team is Không, gonna be Vladimir finishing pha this này game. xử lý tốt cực. Critical Vladimir point in where cái pha Cassidy nhào vô needs giữa the lòng most địch gom mana gom lại for pha another đó red thắng tốt block. ấy. J-Team Rồi, cuối ends cùng up winning các another lưỡi team cũng- fight and ends up winning Rồi, game one. ai cũng That is the thua. only problem here. When Rồi, this game started, when the fight started, it was J-Team Who was converging on each guys? other. It was Rồi, because of rồi, that. chúc That's mừng why đội JT they thắng were rất able thuyết to phục win nha the mọi người, fight. tại vì Because đội SMK almost rồi oh my got the god, kill in rồi oh my god quá SCY, trời but chịu in nổi. the end, he was the lone member that they needed. Oh my Rồi god. có đừng bình mấy anh. JT. Ố hôm nay lại hai Very anh bình luận viên anh entertaining. Dash với lại anh Auto Lose. That's the best way to put it, right, Dashin? Hôm nay không có thay anh bình luận viên tiếp tục hai ngày. Rồi mọi người nghỉ với lao một xíu quay trở lại trận thứ hai. Mọi người hôm nay thì sẽ hai đội này sẽ đánh 4 BO3 nha mọi người. Maybe Yeah. just maybe there was What's one you more play, rift walk, guys? and I believe that Để coi that one more rift walk might just be what is giải needed kia to hình như cái assassinate Tristana. And again, we have to remember, Cassidy, I the remember more you calm. use your rift blocks, the more mana it is needed for Yeah. you to do your I'm next addicted too. rift walk. And crazy, it's a very crazy fight. You still have to give credit to J Team because what they did, although SMK was on the back line, they did not hesitate to go in, right? So the Dragon Laner, their carries was too far forward, already killing the carries of OMG, and SMK was left by himself on the back line. Yeah, and SMK just got a lot of chances there. It was because of the fact that SCY stayed a bit with a small sliver of health. That's why they weren't able to snowball with the kill, get the resets up with the mana after getting that kill. But again, it was also because of the fact that X1 was really strong this game too. I see Soldier struggling with the Cassidy matchup. For sure, that's going to be banned for the next game. But again, SMK almost turned things around single-handedly this game. Oh, dude. Whenever he sees Soldier by Yeah. himself, he goes in. And I believe that's one way to really counter the Vladimir, right? Like, Yeah. if Vladimir starts a fight half health, he will not be super confident to dish out all the combos that he's accustomed in doing, right? It's the same concept of playing Zoe against the Vladimir. You try to choke you try to poke down the Vladimir to a point that his health total will be less than half health, and he will hesitate to really join the team fight. SMK has proven once again that a Kassadin pick against the Vladimir is very vital come late game. However, there was a bigger problem, right? The one half or the second half of the two-headed carry that I've been really eyeing in JT was X1 in the Dragon Lane. Yeah, and X1 with the Tristana picks. One thing that I love about the Tristana picks is how
much towers they got during the early stages of the game. At 6 minutes, they got like 2 towers already. And that was also because CF17 knew who to prioritize. Soldier is gonna get strong anyway, but they need to find a way to get X1 to this state. And 30k damage on that Ursana. Oh, X1. You do the loud trash talk and you do this much damage. Sure, you can do it every day, right? Because I'll allow it. X1 in the bot lane. Again, we have said this in the past, right? We have seen this in the past as well, that J-Team is so capable of winning games from their bot side. We've seen them dominate the bot laners of G2 Blacklist, and today, against OMG, it's no different, right? Like they dive you down, they kill you down under your tower, and they just snowball X1 out of control. Yeah, and having DY have somebody very dependable like this is a good substitute to what Pan was during the day from Season 1. And X1 being a good AD carry right now really is good for the meta. And man, X1, the trash talk man, is now the MVP of the game. Very much deserved. 34% damage share with a KDA of 6-1 and 6. X1 gets the first MVP of the day. Yeah. And possibly more. There is a potential of a back-to-back MVP if they ever win. Again, J-Team, they play around their bot lane so well. I don't expect them to change their playstyle anytime soon. And honestly, this bot lane playstyle is just working so well today. Again, everybody, this is just our first game. We still have game 2. We're just gonna take a short break. See you guys in just a bit. There's something about games. What you doing there gives you real chills. There is one thing that can't be stopped. Feelings. And if you can feel it, It must be real, right? and that's real magic. Obrigado, feliz aniversário, Eric. Aveva la pelle giallastra e gli occhi segnati da Happy anniversary. ¿Qué les parecen estos cambios? Happy 3rd year anniversary. Your Coca-Cola pop-up play. Death Ball, when you 5v5, when you run up the healing, the shielding, you take no damage. And it's RRQ all the way, baby. The execution in that team fight cannot be understated. Happy anniversary, Wild Rift. Aqui um feliz aniversário. Kanan atas, klik tombol ini nih. Nah, Happy 3-year anniversary. Congratulations. thank you dan sekali lagi selamat ulang tahun untuk Wild Rift yang ketiga. Feliz aniversário, Wild Rift. Happy anniversary, Wild Rift. Happy 3 years anniversary. Kaya mana ya nih? Wow. Happy anniversary to you also. Happy anniversary. Happy anniversary, Wild Rift. Happy anniversary, Wild Rift.
just a scarecrow. J team finished the job, got game 1. Now, how is this gonna work? OMG struggling to win against them. It was all because of SMK. That's why it took this long. But J team still has it, or at least the momentum in this game. Also, SZY. We have to also be critical of SZY's performance. If anything, should we? Yeah, sure, right? Like again, as Ajax, your goal is to be Ok, the vô solid anh rock. em ơi. Basically a wall, right? Vô. You have Ủa? the goal for Cái the nút tay nghe cái Jax heo nó is văng to ra mất have tiêu the nút most meaningful deaths in the game, right? That's So true. if Còn you're một cái getting mà giờ picked sao? without any Sao một- without Sau dài đôi mươi really giây tanking đi uống nước thì meaningful bây giờ quay lại nó damage, mất đâu cái and nút tay you're nghe. getting picked by Giải cứu cái heo. OMG a whole lot just because of your untimely rotations. Mà- That has to change, right? And Bản I thân know mình for a cũng fact biết cái nút văng that đầu J nữa. Ủa? team's coaching staff Đâu có dấu hiệu will mà have văng that nút đâu. encircled down, and they need that corrected as soon as possible. The bottom side of the map, and also of course the mid side of the map, Để nó kiếm nó sao vậy? was also Rồi, vô. good, was already good. Now on the top Ta đến side, với trận that's thứ another hai story. giữa hai đội And this is a very good JT response và by OMG. oh They're my taking away the god. bye of CF17. Yeah, what options do they have if they want to get the early game now? There's not a lot compared to the simplicity of what the Vi offers in this game. Yes, the Evelyn could honestly be taken by CF17 and maybe even have the same impact in the bot lane, but that's before or at least after level 5. Those ultimates were super vital. The Volibear, not really the best performance today, right? Gragas by DY, not going to see the day of light. I love this. I love this. OMG's banning is respecting the pocket picks that J team players have, right? X1's Zaya, TS17's Vi, and then DY's Gragas. Perfect. Ok, vô anh em ơi, tiếp tục lại là hai con tướng lúc nào cũng bị cấm lại, hay Karim với lại Phích Lịch Tích. Or Fiora. Cấm Garat, cấm Sanja, cấm he picked up Evelyn. the Galio and forced DY to pick up the Orange. That's one way to put it, right? Like by prioritizing the Galio, you're taking away one of the comfort champions, quote unquote, by DY. But I feel that DY has a lot of champions to work with. Alistar is also very good whenever DY plays the champion. Now, without hesitation, they will go for the Camille and the Zeri, but the Fiora by White Cat. Oh, I love this. That's gonna be a scary game. White Cat holding onto Fiora and SMK Kỳ này có một getting the sự Vladimir for himself. So yes, they have an chuyển biến opportunity trong to đội flip hình là this, thay vì hồi nãy đội bên kia bích Vladimir thì bây giờ ngược lại, đội Oh My God chơi Vladimir. Hồi nãy con This should be Zeri của đội bên kia thì hôm nay thì giờ này đảo ngược lại Zeri đội bên này. I think from last game, we finally understood the matchup We as to finally how the understood. Vladimir gets countered by the Gets Cassidy. couch, Because gets as long as you know where the Vladimir will come from, you can just wait for him, isolate him, and his impact in the game will be mitigated by a whole lot. We have to remember that Vladimir is best in team fight scenarios in where his hai bình luận viên đang khen là con Vladimir là rất là tốt trong cái việc combat tổng, kiểu dạng mở combat cũng như là lúc combat full team thì phải đánh giá rất là cao Vladimir. Yeah, and we also have to point that back out that Kassadin has a magic resistance. Thôi cái tóc của anh này là ảnh ấy tóc giả hay tóc ảnh thiệt vậy ra nhìn đá thì nhiều tóc nhiều vậy. Style vậy, chất cái chất chơi vậy. That he's fighting against. Now we're seeing the bans. Ash is Kỳ still not gonna come out. Kỳ này đổi ngược lại nha mọi người. Kỳ này lại bạn đánh tôi trận trước, tôi bích con tướng đó đánh bại bạn trận này. Tôi cho bạn biết thế nào là lễ hội. Yeah, Camille Camille plus Shen is a perfect pair, right? But Kassadin is the best possible pick to counter out a Vladimir outside of the potential Zoe. Lee Sin by CF17 of his Vi was very scary. How about doubling it up and going for the Lee Sin? I will check my records as to if J Team already played this before. This is gonna be good though. Tristana is gonna be picked up for the side of OMG. This could flip the script
and get the early game in favor of the side of OMG, but Volibear is still going to be double down. Đội tuy nhiên thì rừng của đội Oh My God vẫn giữ nguyên là con bia nha. Những đam mê với con bia. Thần bia, thần gấu. Cái này có con Red. Oh no, Telet. Bích no Telet. Kỳ này không có Lee Sin. Kỳ này cấm om không có cấm Lee Sin, cho nên là Lee Sin được Bích đi rừng. It's super rare that we see the Nautilus nowadays. I guess it's because karma is no longer relevant. No longer relevant. Ok, giờ anh em quay trở lại trận thứ 2 giữa hai đội JT và Oh My God. Kỳ này thì đội Oh My God vẫn giữ nguyên con bia đi rừng. Ở trận trước thì con bia nó rất là bất bình ổn. Tâm lý có chút xíu vấn đề. Hy vọng là trận này thì con WBG là có nghĩa là bạn Inyan đi rừng sẽ bình tĩnh và có những cái quyết định lựa chọn và cái xử lý nó đúng đắn hơn. Thay vì băng vô trụ bạn và chết. Người ta thi đấu quốc tế, người ta vẫn có những cái hồi hộp run rẩy, nên là mình đánh rank bình thường mình run cũng là chuyện bình thường. Mấy anh rất đẹp trai nha. Đấy, anh Vinh Giang rất đẹp trai mà có mấy pha đi vô rừng hồi nãy là không chấp nhận được nha. Nhưng mà đẹp trai thì cũng tạm tha thứ đi. Hy vọng là trận này thì anh sẽ xử lý tốt hơn. Of OMG, are they going to be able to make this work? Because they really need to make the early game work for themselves to make this hai mình dĩ nhiên là đang mong muốn là ở đầu game thì đội Omega sẽ khiến cho trận đấu nó sẽ tốt hơn, hoạt động ok hơn. Early game will work with the Omega team. Tristana is also one of the best taking champion that we have, just because it gets extra range that we saw just earlier in game number 1. Trận này thì có một sự thay đổi chút xíu vào phía pop off and X1 did pop off on this champion. Now this time it is going to be you that will be piloting the này là hơi bu khu vực rừng hơi đông rồi nha. Mika ở chỉ chọn Weibo Gaming hay là BO3, cái hay chọn Weibo nha. Mình coi cái này xong rồi lát mình ghé bên kia mở bên kia mình chúng ta cùng xem, nhưng mà chắc phải giảm tiếng hoặc là giảm nhỏ cái âm lượng của trận đấu xuống. Mình coi lén. Chuyên giải Mobi mở PC coi mới ghê chứ. Còn mấy phút nữa, 5-6 phút nữa. Coi đỡ cái này đi mọi người, lát mình mở kia coi. X1 picked Tristana and dealt 1544 damage per minute, and that's huge. I love how the title of every trên PC thì nó khó hơn nhiều, tại vì nó it's a skill, but I would have preferred if it was called nó rộng hơn, nó to hơn và đánh bằng chuột, nó đau cổ tay hơn đó mọi người. Meanwhile, on the top side, SZY again. Cái gì nãy vận động viên trên PC, Mobi thì mình luyện tập nó dễ, mình nằm một mình chơi cũng được. Còn Mobi thì phải ngồi rất là đau cột sống. Cột sống em ồn không. Ở đầu game thì vẫn là cái câu chuyện đội tuyển JT nó có một cái sự lợi thế hơn, kiểu như đánh rất mạnh dạn, kiểu như không có sợ nha mọi người. Tại vì kỳ này thay vì con Vi thì hay vào đó là Lee Sin đi rừng, mà Lee Sin đi rừng thì mọi người cũng biết là với cái kỹ năng của Lee Sin thì nó linh động nhiều, nó cũng nói chung là nó cũng khó cho đội Omega trận này. Sao mà dám cướp con rồng ở con bùa xanh của tao, sao mà ăn được bùa xanh của tao đục mày nè. Lee Sin kiểu ai cho mà ăn bùa xanh. Thấy không, rừng của đội JT là bạn cà phê 17 á, rất là tốt, rất tự tin luôn. Mặc dù bên này đội Omega đông người hơn 4 người, nhưng mà ta rừng của ta là không ai được phép đụng vào. But it's harder to accomplish, especially with many champions being able to. Còn về phía ADC thì trận này có thay đổi một chút xíu, là ADC trận trước đổi ngược qua. Và ngay cả Vladimir với lại Gasoline cũng đổi ngược lại nữa. Nghĩa là trận trước đội kia bích sao, trận này đội này bích ngược lại. Có nghĩa là hai đội này đang có một cái sự cạnh tranh về trình độ ngầm hay sao mọi người. Có nghĩa là trận trước tao đánh với mày con này, trận này tao với mày đổi lại để hai đứa mình đánh coi đứa nào hơn đứa nào. Có nghĩa là nó kiểu một cái sự cạnh tranh ngầm thể hiện thực lực vậy đó.
nhưng mà chỉ là cái cầu thủ cái tuyển thủ giữa hai đội không nói ra thôi. Hiện tại thì còn 3-4 phút nữa thì bán kết sẽ diễn ra, chung kết thế giới bán kết diễn ra mọi người. Chúng ta vẫn còn theo dõi ở phút thứ 3 của hai đội JT và OMG, nên là chờ chừng nào đánh bên kia thì mình chuyển màn hình bên kia mình coi. Yeah, and also it's way harder for CF17 to go for the tower dive that he has done during the game because of how the map switch. It's not gonna be easier for đó, them to thấy go không? for that Thấy zero mid tower hai bên dive cạnh tranh setup nhau, they mid với cả AD have. cạnh And tranh now in the với mid nhau. lane, CF17 is looking for a kill here, but because Sanguine Pool wasn't used, he can't go in. Mika kêu meta mấy con đấy khỏe má ơi. Nhưng mà ý Cá Heo nói là nó đổi ngược vị trí cho nhau. Khỏe thì ai chả biết tụi nó khỏe. Rồi Lee Sin găng chết top, siêu ra đã nằm lại. Nơi đất khách nuôi người không một ai cứu giúp. Tại vì rừng đang ở dưới đường boss này. Meta khỏe thì người ta mới bích chứ, nhưng mà ý Cá Heo nói là sự kiểu như cùng một line hai bên đổi tướng lại cho nhau đánh, hiểu không? Chứ đâu phải có mỗi meta, đâu phải mỗi con nó khỏe đâu. Đang nói cạnh tranh ngầm với hai tuyển thủ. Kiểu dạng đi đường solo, đường với nhau mà. Đó là cái phân tích vậy thôi, còn thực tế nhiều khi tao đánh quen con đó thì cũng không biết. Pha này Lee Sin rất là dứt khoát, chạy cũng không kịp, phiêu ra chạy không kịp. Play that he did that basically made sure that the kill will be possible in small things in the Baron lane. You love to see it. And he had to also use the riposte on time. Thôi, ta đi về, Galio nó không cho về, con mắt nằm ngay đó. Con Nautilus kiểu ok, miễn cho tao về, tao quýnh AD mày, nhưng mà con Tristana được cái chạy nhanh cho nên thôi. Đến bắt được em. Lee Sin chuẩn bị sẵn trong rừng rồi đó. Lee Sin sẽ tung ra bất cứ lúc nào, chỉ cần đội xanh cao lên một xíu Lee Sin ra liền. Có con mắt Lee Sin quét mắt mà không quét cái khúc đó ha. Lee Sin uổng cái pha quét quá, quét mà không quét hết. Còn con mắt nằm người đang ăn dở nửa con rồng người qua combat luôn. Lee Sin đục AD nhưng mà không lại gần được, AD nó chạy nhanh quá. Lee Sin đánh hạt nổ thông nổ quay lại khu vực rồng. Rồi support đã nằm lại, nhưng mà rừng của team đó cái pha đó Lee Sin hơi cồng kềnh nha. Ơi vậy còn xí nó chết mà không chết rồi. Wrong target by good friend CF17. You don't push back the Volibear was too happy mọi người to be cùng theo just dõi lại cái pha xử lý của Lee Sin. Lee Sin tính bắt AD là con Tristana đó. CF17 will go for the trigger. Nhưng mà thay vào đó thì cái pha di chuyển của Lee Sin nó lại làm lỡ mất cái khúc combat giữa hai thành viên với lại con Volibear. Nếu mà pha này có Lee Sin lại kịp thì chắc có lẽ là support không nằm lại đâu. Thấy không? Lee Sin cũng cố gắng lắm mà. Múa cuối cùng còn lại gì bên em đây, múa 10 hiệu quả không? Mika nói vậy là Lee Sin tổn thương, Lee Sin khóc đó, đừng nói vậy. Ai cũng có những sai lầm mà. Lee Sin tổn thương nhưng Lee Sin không nói, rồi cuối cùng để dục mất con đồng luôn. Cái pha đó hơi cồng kềnh nha, đáng lý Lee Sin không cần phải đi bắt AD, tại con AD nó đã chạy lại trút con trụ rồi, sao mà dí nó nữa. Thay vì đó tao tập trung tao đánh con rừng là được rồi. Không, cái đó là tại mình thấy vậy thôi, chứ tình huống trong mắt của đấy Lee Sin cuối cùng cũng ăn được, gỡ lại được con sứ giả nha, cũng hiệu quả với thành viên cũng được một rồi đó. Đừng có nói Lee Sin như vậy nữa. Cà phê 17 đàng hoàng. It's gonna be kick, and There's down in a gonna be damage from CF17. And again, the silence, the value of silence to counter out the Vladimir is just too much. Another one? Kỳ này rồi thả. Không biết con có vẫn kịp tung bay cái trụ luôn. Con sứ giả tung bay cái trụ luôn.
Yep, and J team will be happy with that trade. Yeah, sure. They Tính gave ra away thì the lấy sứ dragon, giả đầu game but mà they nó were lợi able to thế hơn equalize rồng the một chút kill, xíu luôn mọi người. and Con also rồng was able to use the Rift Arrow nói chung là to nhiều người get cũng người ta enough cũng sẽ đánh đổi separation. lấy con Now sứ they giả are thay vì con back rồng. in the lead. Mất con rồng cũng không The sao, backs lấy up được there, sứ giả a cũng lời very được good cái chồng. tempo and macro play, and we also have to remember that on the top side it's not Rồi too Lee Sin far. lên Oh găng phiêu ra no, tiếp, another phiêu one. ra kiếp nạn phiêu ra không. Wildcat kiếp nạn phiêu ra Lee Sin gặp Camille nữa I chứ. was just about to say that on the top side, Phiêu ra J nãy team giờ had a quạo very lắm rồi good đó. start, right, by Rồi á, getting giờ này that rừng mới first lên kill. tới. And now another one. Rừng có vẻ đi hơi Another error chậm, by đề nghị Wildcat. là mua thêm He goes on and để dies coi one more time, mua but thêm wow, vài wow, đôi giày nữa rồi Rocket xong jump, luôn. that's so aggressive. Rồi, What was rồi that? The ADC rocket của jump đội in, xanh he đã nằm wasn't lại. Theo nghĩ là trận này không có lối đi nào cho đội That's why he Oh my thought god. they mọi người. had it. I think he did, right? Like, wait, hang on, because Wawa was all the time, all Lối the while đi that nào that was cho happening, em, Wawa was em actually đi tìm hiding một himself cơn mơ. in the bush. And Yeah. so they have enough information. They just overestimated their execution. Not the cleanest of execution for sure. They thought that because the Y was maybe going to the mid lane, Hiện they tại might be thì a bit too giải late. thế giới But vẫn DY stayed in the bot side of the chưa đánh map, đâu and nha they mọi người, thought that their đang burst was giới thiệu enough này at kia this thôi. point. Chừng nào đánh nghe mở ra cho nên So chúng now ta cùng xem. the struggles of OMG continues. With J team Giờ đang giới thiệu tuyển capitalizes thủ on các kiểu hay mistakes các after kiểu mistakes. Đợi đánh rồi đợi bích tướng cho cũng phải 10 phút, 5-10 is phút. still winning the Lâu bot lên lane DC nó hơi lâu and hơn. has a counter pick in the mid lane. What are you gonna do if you're OMG? Yeah, you know what's really smart about this is they know that Wildcat is a constant threat for the team. That's why they helped out SZY because they know that X1 is not gonna let the enemy team get any advantages. Có rất nhiều người anyway, ủng hộ cho đội so might BO3 as luôn. well just give SZY Toàn the khen help BO3 that không he thấy needs. ai kêu Weibo win chứ. For sure. And so now 9 minutes and Hay 30 vẫn tin tưởng seconds. A Weibo. couple of seconds before the next dragon spawns up. Another play by CF17 Rồi Lee possibly. Sin thấy không? Kỳ này coi thường Lee Sin nữa đây. Đấy, pha này Lee Sin Wildcat is xử gonna be lý the tốt target here. cực luôn. Soldier gets the kill as expected and as you need. Tính ra bích Lee Sin 0-3 bởi vì Lee Sin đi for rừng bị cấm Wildcat. rồi, đúng rồi đó. Lee Sin đi We rừng were saying that vừa OMG khỏe mà vừa cơ động mà vừa ngon Back nữa. when they were winning Thích during đấm ai là season đấm 1, à. it was at the backs of Wildcat, but this is kind of the thing that we expect from Wildcat as well, right? Sure, if he's winning, Không he's có so cơ hội cho good, đội but OMG rồi đội chơi whenever tiêu he's căng. he's behind, things like that Oh, will what? happen. Things like that Look can at happen. gold. Look the at gold he has. this. He only has 5.6k gold, Oh, which is no. really unfortunate for the team here. This is not what you want for a Wildcat. And how is he gonna come Không back còn cơ from hội this? gỡ luôn. Cannot. You won't be able to, especially as a Fiora, and that's the only reason why he's overextended, right? He's trying to greed it out. He knows he's Con Nautilus nó behind. trâu He's thiệt sự, trying to 3 người make quýnh nó desperation mà plays. cứ mới Yeah, sụt được CY một chút wasn't able máu. to hit the dredge line, but they're gonna go for Rồi, Wawa hết đền now. về phải That's chạy good về trụ. targeting. Go for Wawa so he can't use the hero's entrance. Exactly. Now, there's a lot of ultimates that was invested by J Team. Looks like that we will be entering Rồi. a pause. Ngừng chút xíu bảo trì. But crazy game so far. Crazy game bảo trì nhé. Check in the house Their of team has house. been playing it really smartly and also Chân trả huynh really thị. cleanly. CF17 has been great at giving.稍not giving等 kills, but 等 at 一 least 下 he's Problem getting stop Gaming his will restart teammates ahead, immediately. which is Uh-huh. really nice. Yeah, that's what Huynh 3 thị ganks on Wildcat. 3 successful ganks on Wildcat, and that's bên đội to me, OMG to me, là that's cũng already trầm cảm lắm mình. job accomplished for the Anh Lee này Sin, ảnh right? sao His á, goal ảnh is có phản to, ứng cái camera win đó, their nó đặt game. cái camera And cũng although kiểu it wasn't nhìn a ngược massive lên giống win như for J Team, it was enough đánh to sáng đẹp nullify á. one side of the map. Kỳ này camera We quay saw đẹp the á. gold, right? At 5.5k, in where your gold is almost Thấy anh equal to Jin Giang your đi rừng support. này thấy trầm cảm. Yeah. There's no coming back from that. That's already a Không dead biết gặp lane. lỗi gì. Yeah, and most of the time when you're playing a Fiora against this matchup, a Camille or maybe even a Jax, you're expected to win the matchup as fast as you can so Yeah. that you can split push and be a threat when you go for a split push. But the Camille getting advantage, you actually bridge the gap that Camille has problems with because Camille has advantage when it comes to the items. It won't be a problem anymore. Fiora won't be a problem anymore. Hiện tại thì ở bên giải thế giới thì vẫn đang giới thiệu tuyển thủ thôi mọi người. Nên chúng ta cứ coi cái này đỡ nha, chừng nào qua kia And mình then chiến there tiếp. there Rồi, are quay lại rồi instances nha. in where we saw Rồi. coaches. I believe Naos is one of the team that is willing to pick up a Fiora into a Camille matchup. It's because it's easier to land all your pokes as a Camille, and
you know, laning wise, it's kind of expected that you will have the advantage. And the only reason that White Cat is super far behind right now is because of CF17's very timely ganks. Yeah, and look at the 2k gold lead too on the Kassadin, almost getting the third item. Once he gets that rapid and stat cap, everybody's dead for sure. Oh, soldier. Chasing down the soldier. Đi găng Kassadin đi chứ. Rồi. Găng bạn nhưng cuối cùng bị găng lại. Rồi xong luôn, nằm lại. Đi 2-0. Chi bại giao lũng rồi, Lee Sin ăn luôn con rồng nữa. Sanguine pool was used already. That they are not gonna follow suit. I think they will. I think they will. No more pool. Rồi lên găng ta cuối cùng bị ta quýnh nằm lại hết. They're waiting for SZY. Yeah, they got the silence on SMK. Has the sanguine pool now. Bit of the cooldown, but he's still gonna be dead. JT is just dominating this game. 8 kills to 2, 11 minutes in, 12 minutes in actually, and J Team are well on their way. Vẫn còn rất là thảnh thơi đi găng phiêu ra nữa. Ai cho mày đánh, ai cho mày ăn dụ, ai cho mày ăn dụ rồi xong. Phiêu ra liệu có chạy thoát hay không? Ai xài vẫn né được. Vẫn né được. Cú đấm Lee Sin. Rồi Tristana lên là Lee Sin quyết định đi về. Yep, he's running for the hills, and again, he's trying desperately to farm, right? Like on the bot lane, you're seeing that he's trying his best to get as much gold as he can, while his teammates are receiving all the pressure that J-Team is already presenting. And so now, this game might be when we will be seeing, you know, the baby Baron get snatched away, but J-Team is deciding against that. They will not be rushing this Baron down anytime soon, and they'll be happy to just play it out. Ooh, they're gonna go for it. And the J-Team is really starting for it. X1 Lee Sin đã bắt đầu đánh Baron nữa nha mọi người. Trong khi đó thì một mình Nautilus đứng ngăn cản team địch. Trời ơi. Rồi xong luôn. Cái pha Lee Sin. What are they doing? Trời đất ơi. Ủa? Sao Lee Sin đi lao vô? Trời đất ơi. Lee Sin đam mê vẫn cái đi sâu vào lòng địch không nghe. Oh my, okay. Cứ nghĩ there was no reason at all to start that battle, vậy. Right? Like you were well. Không nghĩ vậy đâu, không ngờ là Lee Sin vô giữa trung tâm địch luôn á. Nhưng mà chắc là chưa thua được, còn trụ nhiều hơn. Bên này thì cũng thiếu người ăn Baron chắc không. Whenever you go for those plays. Yeah, now lightning charge for you. See why it's not gonna survive this. Now they're back. They got another rocket jump. He's gonna go in too aggressive for X1. Not sure. That's a 1-for-1 still. 1-for-2 actually. And now OMG is back in the game. J-Team, thank you very much. Yeah, they just Xin lấy lại những gì đã mất hả? Không, Xin quyết định là That's sao? not what you expect from JT. Có nghĩa là để coi có relay lại cái pha hồi nãy không? Mọi người coi. The first domino to fall was the Lee Sin. He tried to go for an insect play. And because his health bars, armors, magic resistance was already shredded by the Baron, the insect play did not even happen, right? Không có relay cái pha Lee Sin này nãy. Mà hồi nãy xử lý hại lắm. Exactly. And this Lee Sin đi nhào vô chi cho chết. Đi sâu quá, bên nó đang đứng bu 4 đứa vòng đó mà Lee Sin nhắm tung vô giữa đụng địch luôn ghê thiệt, cười chết đó. Cuối cùng vô trong đó rồi nằm lại. Being undermined by some of the members of J-Team, but this is the chemistry concerns and shot calling concerns that tại giải chung kết thế giới vẫn chưa đánh, mọi người chừng nào đánh cái mở chúng ta cùng xem với nhau. Cái Heo sẽ vote cho đội Weibo Gaming, Weibo nhưng mà chưa thua được, tại vì cũng nói chung đội đó cũng hên, còn trụ nhà nhiều. Yeah. Có lẽ Lee Sin cũng đã ngẫm nghĩ tự trách về chính mình. That's a very, very big win for them. So J-Team, this is gonna be a problem moving forward. Exactly. Tristana. Lee Sin đã khóc rất nhiều. 3 items completed. Also has a stasis ascension and has a most of khóc does have a lot of I would say resistances to the Kassadin, and you see không có replay lại pha đó hay mà không đi. Very passionate. Chắc không This is very winnable, says you, and I believe him.
Yeah, they could have a way here, but J Team is looking for any advantage that they could get. They get one more kick out to the backline. SMK is being pushed back. Đồng hồ cá không về được. But look at the fight coming from Cũng chết. X1. Phiêu ra ngứa mắt Lee Sin lâu lắm rồi đó. Mày găng tao 2 lần rồi đó. Tao ghi bị rồi. Oh my god. Sao mày thoát khỏi đường tay tao được? Phiêu ra cây Lee Sin lắm từ hồi đầu game tới Soldier will start getting SMK. Yeah, different targets for everybody. No more lightning crash from X1, so this is not going to be an easy fight anymore. They're going to go for the ADC. ADC's going to fall down. Soldier's almost dead. They got one from SMK. They have one magic resistance right there. It's a good thing he had the magic shield. Was able to survive, but right now DY needs to run away. Look at the flash coming in from Wawa. They still have the dredge line at the ready. Soldier was able to run, but this Drake is not going to go anywhere. Wawa missed, and OMG will be taking this Mountain Dragon. But again, J Team's decision making this game has gone from 100 to 0. I'm not 100% sure as to what's happening right now, Dash, because you look at that team fight, their target priority selection wasn't there, right? Like, and they're targeting different members at the same time. And you saw that their ultimates were being expended for nothing as well. CF17, he's trying too hard, right? You're going for insect plays against Wawa, which is a Galio that would just be casting a hero's entrance to cancel out anything that you want to go for, right? Like, if you were to go for an insect play, sure, you can go for an insect play against the carries, not against the tanks. Yeah, I'm really surprised that he can stop himself though from making those types of plays. Like every time that he finds a way, CF17 is gonna go for it, and that could be a disadvantage to the team here. J Team doesn't need to make those flashy plays. Look at what's happening. What happened to the last fight was that SMK, yes, he can't go in, but X1 is a threat here. Exactly, and X1 was the MVP of game number 1. Still very much the reason why J Team is a very scary team in game number 2. So is Soldier, right? Like they are the two-headed dragon that will be spearheading the offense of J Team. And now it has come to a point that this is anyone's game. Whoever takes this Elder Dragon will most likely win the game here, Dash. Yeah, and for now, from what we're seeing from J Team, they're really looking for any place that they could get. They don't even need to kill Wawa. They still don't have enough damage because Zeri went in for the mob. Never mind. That's gonna be a dead one here. Ignite's not gonna take on his head. It's still gonna survive, but Inyan might be dead as ZY is really super fed. They have super low HP. Elder Drake is gonna be taken. Yeah, no jungler available. And all of a sudden, OMG falls one by one. There's no way, J. I'm not 100% sure they did. They got they did a J Team, man. They did a J Team. Basically, they threw the game. Right? White cut again. Oh my! Got caught out of position and oh my god! He's not at the point in where he's back. Yeah. Honestly, they don't need to take this at this point. They have the Drake already. They're gonna go for it. They're just gonna try to take it right now on the back line. Soldier wants to go for Indian. Indian don't have any HP anymore. CF70 is super low. They don't need to take this right now. Yeah. They can just go back. They can just heal up. Spend those unspent gold. They still have half duration on the Elder Dragon. And if they manage this properly, surely J-Team will be able to win this game. Oh man, that 1v1 too, which was on. I was surprised about the mid lane fight right there when they got the kill on SMK. It was like 3 fights happening all together. Exactly. While they're waiting for the Elder Drake, and I don't know why they have to do that. That's what J Team has been doing. That's why they lost a lot of these fights. And then OMG tried to copy them, right? We can do you better, basically. We can one you up. We'll let you get the Elder Drake. Yeah, that's one up. But anyway, as ZY is pushing here on the top lane. Engage possible from OMG. They got the Baron. DY goes in for the death charge. They got the Baron too. You still have the Elder Drake on their side though. They would be able to stop Wawa. SMK has a chance to go in here. But what's really scary about this is they might be taken off on the other side. That's going to be a flash happening. X1. They have to stay there, but that is you in front. Everybody's going to be dead, and that is an ace for J-Team. Cannot use stasis in front of 5 members, and now J-Team will just march down the top lane and finish what they started. Theo dõi truyền hình toàn cầu ở bên
kia đang bích tướng rồi chứ One of không. the games that has Bên này xong rồi happened, bắt đầu mình nhảy qua bên kia mình coi là It gì là is đẹp. an entertaining game just because of what they're doing. This game. Rồi xin chúc mừng đội tuyển Whoever threw harder basically lost the game, I guess. Oh my god, chiến thắng mọi người rồi. Chúng ta qua cái giải thế giới rồi mọi người. What happened there from J team is Xin chúc actually a mừng đội hard tuyển throw. nha. That's two hard throws from J team. But when you throw the Elder Drake to their side, yeah, they're gonna... Rồi chúng ta qua tới As well. đấy. When you're looking at the other side, it just feels like the entire game to me for Weibo is going to be Vô about đây cái that mở top full side of the màn hình map, cái. about pushing lanes here in mid, in top, getting Đổi way game, đổi involved game, đổi early game. with these invades, trying to create a really big lead because Bel'Veth is absolutely feast or famine. And honestly, it feels like a huge amount of our relies on Xiaohu. I mean, that's your sole engage tool. That's the sole person that can try and set up for these fights. And Xiaohu hasn't been performing. When you look at him coming in towards Worlds, I think a lot of people are like, no, this is the moment Xiaohu can kind of step up, toss off the mantle of Emperor of Spring, falling short of Worlds, but he hasn't got to see that yet. And now against Yagao, he needs to set up here with this composition. It's going to be interesting because the other question is, do they even have to engage when you're playing against Virel? There's not really that many options on the other side. And I think Weibo has, in a lot of cases, been very good with their counter engage. And I think both Melio as well as this Nico really do excel in the counter engage. The amount of setup that they're going to have. If you're piling in with the Vi, all of a sudden Bên the kia giải field, lao the mình qua shields, mình the coi giải heals thế come giới through rồi. from Crisp, from Xiaohu. Okay, That can create the okay. space that Light needs to take a fight. I mean, you bring an equalizer Đấy. down on top of a botched engage. Với cái đội hình try to engage on this carry type of jungler and you don't rồi have Weibo zero kia her, mình the và ability to resist damage LBG and weather that storm in time for the team to come in and help you is there. I'm excited here for this first game. I can't wait to see where we're going to go. We were all talking a lot about the junglers specifically and the way that they've been playing. The desk even highlighted it. Kobe was mentioning how Weiwei just loved going bottom in that entire quarterfinals over and over and over again. Shun Over more and yo-yo over across the rift. again. He'll go top, he'll go bot, he'll go top, he'll go bot. But when Go you're top up với against câu Weiwei, bot. who's Ồ, got cái that anh pressure, hai mấy anh I'm bình luận curious viên if bên Shun giải is quốc just tế gonna anh nói mà mình không gravitate kịp nghe even luôn. more so to the bottom half of the rift too. Yeah, Lolly Sports stats actually tweeted out some kill maps where you can see where all their kills are pre. Đây lê chung kết thế giới là phải tắt tiếng rồi nó quýt ba quyền, nói chung cái heo mở nhỏ nhỏ chứ không sao. Để nghe tiếng cái heo to hơn, nói chung là tiếng cái heo phải chèn lên để anh em mình cùng coi thôi. Chứ không sao đâu, tại vì cái heo có cho phép được like bản mobile, giải mobile, nên giải thế giới thì không biết nào nó quýnh tính. Chúng ta cùng xem thôi, tại vì giải mobile hiện tại thì đội oh my god thua rồi. Cho nên đội JT win lại nên hello chào An Trận. Rồi coi thôi anh em ơi. Rồi đầu game vô gì mà nằm đầu game sao mà Weibo đi đâu vậy? Ơi chưa chết trời ơi, thiếu chút nữa xiên sọc cái nhường nhau thôi. Đầu game vô nội Rumble còn đúng 10% máu. Vô anh đếm gì mà brain nè. Nhà cảm quá, đầu game này ai chấp với cặp Rumble đúng biết sao, kỳ này ai chấp các bữa cho xúc cái gì gớt ốc ác xuống hết rồi. Where's your play? Rồi cái này nói mà kỳ này đều sai căng rồi, kỳ này đều sai chết rồi. Gõ cho cớt ốc ác đó. Khó rồi, thọt rồi. Đợi Rumble đi lên nữa người ta ăn mừng đi về hết rồi. Chóc vẫn đứng farm rất là thản nhiên. Hầu như mọi người thì đều ủng hộ cho đội BLG hết rồi mọi người. Không thấy ai ủng hộ Weibo của mình cái heo cái gì à. And you don't really have as much control as you'd like over mid lane as well. It's going to make it very tough for this Bel'Veth to play out the map as she wants. At least for the Shy, there was a camp minion there, so I mean, I think it's going to not potentially be as bad as it might have been. But 17-4, it's such a big lead here. He'll be able to mop up some of these underneath the turret. But that level 1, such a disaster for Weibo. They're going to have to claw their way back from the disadvantages they had there. Yeah, I mean, we'll see how it all shakes out as far as the total experience advantage, but when he walked back to lane, he was still one within hit 3, right? So you do see that temporary massive XP. Mình coi đỡ chung cái thế giới nha, tại vì phải 8 phút nữa thì
thì đội Weibo bản Mobi mới đánh tiếp. Giờ mình coi đỡ Weibo trên PC. Vì giải Mobi là thi đấu giải Mobi mọi người xem nè. Đó là Weibo Gaming với lại FPX chứ. Đó, 8 phút nữa mới đánh nên chúng ta coi Weibo bên PC đánh nha. Chúng ta có một cái lý do rất là chính đáng. Cũng là Weibo kỳ này cũng thi đấu cùng một thời điểm này. Không biết là phong độ của hai đội có trên hai bảng có giữ được hay không. Đấy. Đấy. Kỳ này con bên vẹt đi rừng á. Bên vẹt nhìn giống như con dơi vậy ha. Rồi A chốc Rumble cái này khó rồi, Rumble cái này khó đánh được A chốc rồi. Khó lắm. UV đi rừng. Rồi găng luôn rồi, dồn luôn rồi. Không có mắt kiểm soát, 1 phút lơ là rồi chết support. Mạng đầu tiên dành cho Rail nha mọi người. BO3 quánh căng quá vậy. Hẹn chi mọi người đều ủng hộ BO3 là đúng rồi. Không có này Weibo khó. Viên is trying to hold this off the turret as much as he can. He's going to try to stall out these ranged minions and say, you don't get the base, you don't get to buy. That is the advantage that I've gained off of this level 1. Trong lúc chờ đợi đội Weibo Mobi đánh thì mình coi đỡ Weibo PC đánh nha mọi người. Hôm nay thì Weibo bản Mobi cũng có lịch thi đấu nên 6-7 phút nữa. Mà pha găng này đẹp thiệt. Pha găng này BLG side, but they just can't respond. Exactly, they tried to throw everything in there. The summoner heal, the cozy campfire, the warm hugs, everything in Melio's kit, but just not enough. Still, the damage was there from BLG. They're first on the board. However, we look at how close the gold is. The first blood with an assist is worth 600 gold. There's not even that much difference here between the teams. Yeah, absolutely. And there, the Shy hits 6, uses the equalizer immediately to crash that wave. So he's not going to get stuck in this long extended laning phase that Bin wanted him in with no items. Does go back to base, gets the tier 2 boots. You can see a number of them have. So Weibo, their solo laners honestly doing a really good job of recovering from what was a difficult situation at level 1. Bắt đầu găng lại đó. Mà khó. Bên vẹt găng kiểu gì đây? Thay vì ta bọc đường này thì bên vẹt đi đường nào? Trời ơi, chuẩn bị găng mà nó cắm ngay con mắt. Phá đám thiệt chứ. Chí thiệt, có là đấy chí thiệt. Chuẩn bị găng cắm ngay con mắt ngay vô cái găng gũng gì nữa. Rồi găng ngược lại. Không biết ai găng ai nữa. Finds a stun there on Light, but immediately has to disengage. As you can see, control over that river still belongs to Weiwei. He's got his smite. He'll secure that as Shun wanted to come up, potentially fight for it. But Weiwei again maintains control over these scuttle crabs throughout the entire early game so far. I think Shun has been doing a good job of tracking where Weiwei wants to go, though, and he's kind of keeping him in check here, making sure they can't use the advantage you had off both waves. And because Weibo hesitates, they don't actually get to take the dragon immediately. So BLG are then in position to respond. And now it's going to become a case of, all right, I'm going to steal these raptors, try and set up vision on this top side, and more than likely play for that rift herald that's in 30 seconds. Maybe even catch out Shun as he moves in here. Nãy giờ rừng bên vẹt nãy giờ làm gì á, đi găng đã đâu à, quýnh nhau à. Farm không farm mà level 6 hơn một level là đi chọt nhau à. Ôi chọt chút xíu nó bên vẹt. Bên vẹt cũng biết người biết ta, biết mình xanh hơn đối thủ, vô chọt cho mấy phát. Còn đúng chấm máu. What you play? Rồi. Chúa tể sứ giả. Sứ giả ra. And now it finally means he's able to take away multiple camps from Shun. You know, he hadn't been able to get them. He had been farming heavily on his side of the map, but now he's going to push him out, get the Raptors. He's going to take the red. He's going to get the Krugs. It's going to be a full topside clear of the enemy jungle, and that could potentially mean a Herald after. That could potentially mean a dive top after.
Khó thì này khó cho đội Weibo. Nhưng mà Weibo thì ăn con sứ giả trước để lấy lợi thế trụ xíu cũng được. Nói chung mỗi bên đánh đổi gì cũng được, khỏi giao tranh khúc này cũng đỡ. Mà nay nấy ăn như vậy. Đề ngày đi sáng. Đấy. Trời ơi, rừng Weibo ăn chậm vậy, ăn xong con rồng tôi chuẩn bị di chuyển lên rồi ăn chậm vậy rồi xong cuối cùng cũng ăn được con, cuối cùng ăn được con sứ giả. David, hai anh bình luận viên bên giải thế giới này anh nói nhanh quá nghe không kịp luôn á. Bản Mobi thì còn nói chậm chậm mình còn nghe kịp. Anh nói không kịp lấy hơi luôn, anh nói còn không bắn ráp nữa. Giữ hơi kinh khủng thiệt chứ. Bên bản Mobi bây giờ thì hai đội vẫn đang chuẩn bị set up đi chào sân nhau thôi. Vẫn có cô MC nữ. Mình coi đỡ bản PC, lát mình cũng phải quay lại thôi. Coi đỡ rồi. Đỡ ghiền. I want to say 3+ waves to bin as well, and he just uses that tempo recall, gets back down to pick up the red buff that was defended again by Crisp. So this is really well played by Weibo across the map. I'm super impressed. And this looks like the Weibo from earlier in the year, not the one that's gonna, hey, we're gonna take Poppy and dive you over and over again level 3. It's, hey, we're gonna try and get some sort of control here. Over and over again. Start playing up towards the Shy in that top side as well, like making sure that we're in a position where we can actually play towards the Shy on carries and use the pressure that Chao, who had been so famous for coming across from Orange. Tính ra bên đội Weibo là con rừng là xanh nhất hiện nay rồi đó. Ôi ôi, nhìn vừa giống con dơi mà vừa giống con bướm ha. Con bên vẹt đó, bên vẹt chứ. Hello, chào chị Loan nha. Chào mừng chị đã đến với. Trong lúc đợi giải mobile thì mình đang coi giải chung kết thế giới đó chị. Bán kết giữa Weibo và LBG. Bên vẹt. If you do misstep, if you do make that mistake, BLG are more equipped to punish it, whereas Weibo really need to push the pace because when you don't have engage, I feel you heavily have to dominate the objective game and force your opponents to come to you because that is the way that you choose your fights, is when you're stacking those dragons, when you're threatening those barons, and they have to engage in you. And that's where I do get a little bit worried because Cá Heo has a lot of control in his back pocket for that, but Weiwei hovering, Shun is available. Găng, bên vẹt vô găng chóc nhưng mà có rừng lên kịp. Rừng, trời ơi, hay quá, trời ơi, Rumble pha đó xử lý hay quá. Rừng lên mà cũng trễ một chút xíu, bên vẹt nó xanh thiệt. Bên vẹt chắc gánh trận này á, bên vẹt đánh còng lưng trận này luôn. Đấy, vì không có tuổi với bên vẹt thiệt. Đấy, pha găng nó đẹp quá. Đó, pha đó Rumble xử lý đỉnh. Đi về. Ăn xong rồi đi về. Về hồi lấy lại những gì đó mất. Chắc cũng lên lại. Một điều trên PC thì khó lấy được mạng hơn, Mobi thì dễ hơn, còn PC đánh một mạng lâu. Đội xanh giờ hơn vàng xíu, một ca vàng. Rồi Nico đánh lạc hướng tìm địch. IC, ôi ôi, găng bên vẹt nữa hả? Trời ơi, đánh hội đồng vậy rồi xong. Chết bên vẹt không? Chết bên vẹt không? Không chết, trời ơi. Quay đỉnh. Trời ơi, sợ. Đó, căng vậy. Và đã xử lý. Rồi Rumble mới còn chê Rumble giờ bắt đầu xanh nữa đó. Rồi top với rừng trận này của Weibo gánh hết. Trời, The Shy quýnh đi top căng á. Mặc dù gặp Chóc cũng hơi khó khăn giai đoạn đầu mà cũng không đáng kể lắm. Hay quá. Thả con sứ giả hơi xa nha, nhỏ đi bộ lại tới đó mất nửa tiếng đồng hồ. Không mấy mình thả gần chút được không? Thả xa để câu giờ cho nó tung ha. Trời ơi, chút nữa trụ máu chút nữa đi.
Coi mọi người coi cùng xem lại cái pha găng con bên vẹt rừng găng đấy mà support lên kịp rồi mid phụ nữa, cho nên trời ơi cái pha đánh hạt thông nổ nó đỉnh luôn. Thấy đúng kinh nghiệm xương máu chiến đấu sau bao ngàn lần, đỉnh chớp. Rồi không pha rumble lại tiễn double kill cho hai thanh niên lên đường hết rồi. Chị Loan kêu là giảm nhỏ tiếng của cái này hả? Em giảm nhỏ rồi mà. Mấy kênh VNG tắt tiếng. Em giảm nhỏ tiếng xuống. Không sao đâu, quýnh bản quyền em gỡ đi sao đâu. Tại chuẩn bị lát cũng mở bản Mobi đánh rồi. Tại vì em stream giải Mobi mà tại Mobi đang đợi 10 phút lận, chưa có vô cho nên hơi lâu, nên em mở bản PC cho mọi người cùng coi. Ủng hộ đội Weibo, tại vì một lát nữa là đội Weibo bản Mobi cũng đánh nào. Một lát nữa Weibo sẽ đánh với đội FPX nhưng mà trên Mobi nha. Còn lại Weibo thì đang đánh bán kết. Đánh hay mà, em ủng hộ Weibo là ủng hộ Weibo là chính xác rồi. Rừng đánh hay, Weiwei đánh hay quá. Weiwei với lại The Shy đánh hay ghê. Đúng là ủng hộ không nhầm người mà. Xin này công tâm đầm ca úp cả tôi nhau. Bản Mobi chuẩn bị đánh rồi mình qua Mobi mình coi thôi chứ. Tại do đợi lâu á. Coi một đoạn vậy là biết Weibo thắng rồi. We be more the side. Nói chung là bạn quay cầm bê vẹt đi rừng căng thiệt sự luôn, đánh đau lắm. Ôi ơi, xử lý đỉnh. Nhưng mà mất cái trụ rồi. Bỏ trụ rồi, quyết định là bỏ một cái trụ đường boss rồi. Lại ăn tiếp con sứ giả thứ hai để mình cũng lợi thế. Trời ơi, Rumble rồi sai. Căng vậy. Gớ nãy giờ. Rumble nãy giờ ăn mập lắm rồi đó. Rumble nãy giờ này mọi người nhìn đây 500. Rumble nãy giờ mập dữ lắm rồi. Thôi chịu rồi. Rồi giờ thả thêm con sứ giả rồi đi thêm cái trụ nữa. Rồi xong A Chóc rồi. Hội đồng A Chóc rồi, chơi quýnh hội đồng. Chơi gì chơi bạn kỳ vậy. Rumble nó xanh như một còn gì đâu em ơi. Rồi kỳ này BO3 thua rồi. Coi nhiêu đây là biết BO3 thua. Phút thứ mọi người nhìn phút thứ 16 rồi đó. Hay quá. Weibo đánh hay quá. Hy vọng là cái team đội tuyển Weibo nước khác team BLG. Thấy không? Cái ủng hộ Weibo là đúng rồi. Nhưng mà trên kênh chat thì mọi người ủng hộ đội LBG nhiều hơn. Ngộ vậy đó. Cái kênh chat của bản quốc tế. Trên kênh chat live quốc tế mọi người ủng hộ BLG không mà gọi sit down luôn rồi. Lần đầu tiên Rumble sit down. Nico xuống mà xuống không kịp. Công nhận bên vẹt nó xanh này thiệt sự. Nhìn nó là một cái sự kết hợp giữa con bướm chúa, con dơi và con cá đèn lồng đèn á mọi người biết không? Cái thiết kế của con bên vẹt nó là vậy. Beo vẹt chứ. Bản Mobi thì vẫn chưa đánh mọi người, bản Mobi vẫn còn đang giới thiệu ai đối đầu với ai cho nên vẫn chưa đánh, chừng nào đánh thì mình quay lại bản Mobi đúng chức trách nhiệm vụ của mình. Rồi, Rumble cứ đi với beo vẹt rồi càng quét cái trụ ra. Đẩy hết cả 3 đường luôn, team đẩy hết 3 đường. Đấy, theo không biết thả sứ giả ngay đường này. Cân bằng 3 đường phải đẩy hết chứ không để thọt đường nào. Rồi xong, tạm biệt cái trụ đường boss của đồ đỏ nha. Rồi xong, chết reo, chết. Trời ơi, Nico làm pha lên đường.
Trời ơi, tung thêm. Đó, sứ giả kỳ này sứ giả đáng đồng tiền bắt gạo thiệt chứ tung. Đi tiễn đi một trụ rồi lấy hết sức bình sinh còn lại chút sức lực. Tung thêm khoảng 40% máu cái trụ cái này đó. Rồi xong luôn rồi, cái pha đẩy trụ thần sầu này chịu rồi. Anh Tuấn kia là team Weibo có nội tài ảo. Với lại một phần xử lý cũng hay nữa, xử lý với lại đánh hay nữa. Nghĩa là phán đoán tốt lắm. Bên đội bên team Weibo nè. Anh Tuấn nói là gặp team yếu là đánh kiểu gì cũng thua, nhưng gặp team mạnh là đè bẹp nói chuyện quỳ vốn vậy. Nói chuyện gì chuyện quỳ vốn vậy? Sao nghe nó cấn cấn vậy? Trời ơi, bản Mobi còn chưa đánh nữa, lâu quá vậy. Vẫn còn đang giới thiệu nữa, bản Mobi vẫn đang giới thiệu chưa đánh. Bản PC ta đánh sắp xong trận 1 rồi. Thôi kệ vậy cũng được. Qua là vừa kịp lúc. Qua xong một trận này là mình qua mình bên kia vừa kịp lúc. Ôi ôi, cái MC bên bản Mobi đẹp lắm mọi người ơi, để lát cái heo chiếu qua cho anh em xem. Xinh lắm. Weibo đến lẹ lẹ đi, người ta qua bản Mobi người ta coi nữa. Rồi Weibo thắng rồi, lẹ lẹ đi em ơi. Kết thúc trận đấu nhanh. Ôi MC xinh lắm mọi người. MC bản Mobi xinh lắm. Mà đang mắc coi bên PC vậy, thông cảm. Hồi nãy thấy hai đội tuyển ngồi chuẩn bị thi đấu mà sao giờ này đi đâu hết rồi? Chắc ra giới thiệu chào sân rồi đi vô. Nhưng mà cũng có thể về lay game, có khi BOG cũng gỡ được sao, ai biết được. The Sai rất là hay đi chung với lại quay nha, hai người rất là đi chung với nhau. Ý của anh Tuấn nói là Weibo Gaming mà gặp team yếu là đánh thua, ngồi vậy phải không? Còn gặp team mạnh là đánh thắng. Kiểu như là lấy cương thắng nhu phải không? Kiểu vậy á. Gặp đội đánh yếu thì kiểu không biết đường đánh phải không? Còn gặp đội đánh mạnh là sẽ biết đường đánh. Lấy cũng nhiều khi nó cũng giống bữa đội Việt Nam mình đánh vậy đó. Đánh với lại team mạnh thì đánh thắng, mà đánh với team yếu đánh thua. Ngồi vậy đó. Mà trong khi cái team mạnh đó đánh với team khác lại thắng, mà lại đánh thua đội Việt Nam, đúng không? Đó. Hợp lý, hiểu ý. What you play guy? Nói chung là mặc dù nhà cửa của đội màu đỏ cũng đã bay vơi phần nào, nhưng mà tinh thần chiến đấu vẫn còn rất cao, không chung kết dễ gì mà bỏ cuộc được. Khúc tranh Baron này bây giờ là bên nào mắc kiểm soát nhiều hơn thì bên đó lợi thế hơn. Không biết bên đội BOG còn con mắt nào không cắm vô cái mới găng được. Cũng cắm nhưng mà cắm ở ngoài chứ không có cắm vào trong. Đang ăn rồi quay lại đi combat rồi. Công nhận con bên vẹt nó đánh đau thiệt, còn đánh ADC bên kia còn nửa cây máu rồi ông nội Chóc đi đâu mình lên đây để. Chóc tính bọc đường sao ạ. Đó, đánh xanh da còn đúng nửa cây máu luôn. Bên vẹt chọt cho. Phá mắt cái tính gì tính. Trên PC là cứ tập trung phá mắt cái đã. Rồi còn có con dính con mắt rồi, ai phá mắt giùm cái đây. Chắc hết rồi, chắc hết đồ phá mắt rồi. Vẫn không ăn được Baron. Thôi nghỉ đi về, giải tán khỏe, nghỉ khỏe. Rồi Chóc. Sao Chóc tầm này thấy có vẻ yếu vậy, chưa gì nữa mà. Trời ơi, rừng nằm xuống luôn rồi. Combat gì nữa thôi, ăn con Baron nữa đi. Chơi bời gì nữa, mất rừng rồi. Rừng không có mà mắt cũng không luôn rồi, mất Baron là cái chắc rồi. Weibo giành Baron ấy. Rồi bên kia đi về, tạm biệt búp bê thân yêu, tạm biệt Baron nhé. Khúc đó rừng đi hơi, rừng đi xa quá. Coi lại pha này nha. Rừng với ông nội Reo đi đâu, đứng trong bụi găng ra rồi đó. Reo thì nó đi nhanh hơn. Trời ơi,
Rồi xong. Đánh đau thiệt, bên đam của bên Weibo đánh đau cực luôn. Rồi mất Baron, mất tất cả, không còn gì cho nhau. Rồi. Red Bull Energy Drink. Cái lon Red Bull màu xanh này cái Heo chưa được uống nha mọi người. Có ai uống được cái lon này chưa, ngon không? Cái lon Red Bull màu xanh này nè. Mọi người có được uống chưa? Thấy có vẻ mọi người uống có vẻ thấy ngon á. Trên Mobi là bắt đầu đánh rồi nha mọi người. Weibo với lại FPX chuẩn bị giai đoạn bích tướng, chuẩn bị vô quýnh này. Jago bún chúa beo vẹt. Rồi Siwa Xiên chết ở đây nè. Ở đây anh Ti kịp nhưng mà ôi tóc biến, anh Ti tóc biến, trời ơi, nhưng vẫn không thoát khỏi bàn tay tử thần. AD bên Weibo hay quá, dứt điểm liền. Rồi A Chóc thôi, tạm biệt A Chóc luôn. Rồi xong rồi, rồi kết liễu, kết thúc cuộc sống, kết thúc bảng BC. Weibo thắng rồi, chúng ta sẽ qua bảng Mobi, chúng ta coi tiếp Weibo Mobi đánh. Rồi xong rồi, còn gì nữa đâu mà gỡ với sầu. Không còn cơ hội, không thèm đánh trụ vô combat luôn. Trụ bắn mà cũng kệ. Rồi xong rồi, chúng ta đã biết kết quả giành chiến thắng cho đội Weibo. Rồi giờ mình qua bảng Mobi mình coi mọi người. Vẫn chưa coi đánh sập cái nhà chính nên chưa buông bỏ được, phải coi lúc đánh thắng nhà chính mới được. Còn gì đâu em ơi. À chưa, trời, còn chưa. Rumble 7, Rumble xanh còn hơn Rumble xanh hơn AD luôn. Rumble top, cái kỳ này top MVP vậy, top đánh căng quá. Top tuy là cũng hơi khó khăn gặp A Chóc về đoạn đầu, mà với cái tài năng quánh game của mình thi đấu thì không có gì làm khó được Rumble hết trơn. Ông công nhận đồ sai đi top hay thiệt. Hello chào Hiếu Ngô nha. Đúng là không ủng hộ sai nhầm đội tuyển mà. Ăn mừng gì nhẹ nhàng vậy anh? Đội Weibo ăn mừng nhẹ nhàng vậy. Hiếu Ngô nói em lại làm chủ được con sôi rồi, mới ăn 17 kg hả? Ngon. Cuối cùng cũng quay lại được với con tướng yêu thích của mình. Mua thêm cái skin ăn mừng đi nào. Rồi xong, Xiaohu đã slen A Chóc lên đường 3-1 rồi. A Chóc chạy đường nào nữa. Solo 1-1 còn được, chơi đến hội đồng ta vậy mới nhí. Chơi đến hội đồng, chơi kỳ. Tánh kỳ. Không chịu. Đánh thì solo đi nó mới công bằng được. Rồi trời ơi, hội đồng qua hội đồng lại quê. Những người nó mới mua skin máy móc không hả? Ngon. Tối nay làm ít trận thôi, mà sợ like trễ quá, đánh trễ quá, sao hơi gì từng sao đánh, còn không từng sao để Hiếu Ngô vô múa trong giải cũng được. Skin giờ đánh mượt hẳn. Ghê. Không, nó chỉ có skin đẹp, đánh tâm trạng mình nó cũng khác mà. Với lại đánh con tướng mình yêu thích này, skin ngon nữa. Weibo kết liễu lẹ đi, ta qua bảng Mobi ta coi tiếp nè. Lính nó vô nó dọn nhà giùm luôn. Đội Weibo không cần phải làm gì hết. Lính giờ vô dọn giùm nhà cửa để em lo. Không có mấy anh không cần phải lo chuyện nhà cửa. Hiếu Ngô nó để em luyện lại, ok. Tuần sau là tổ chức cho anh em quýnh giải với nhau, cho nên là luyện đi, cho anh em luyện set up tinh thần chứ. Đăng ký giải trên Facebook hả? Trong group cũng được. Có link đó, cái có để link trên Facebook với lại trên YouTube, một cộng đồng đó. Hiếu Ngô cùng một đường link với nhau hết à. Cho nên là giờ đây đang ở YouTube thì qua một cộng đồng YouTube bấm vô cho nhanh, nó nhảy qua link Google điền vô cái xong rồi.
fight between these two in summer was incredibly close, going 2-1 in favor of BLG. Weibo have taken down teams like JDG. They are monsters and they want to finish this. Chóc fit mới có 5 mạng chứ nhiêu. Chóc kỳ này khóc gồng. Trời. Nico ôi. Bộ đam của bên Weibo to cực luôn. Rồi ơi, thôi nghỉ luôn đi, chơi bởi gì nữa, vô combat kiểu này chơi bởi gì nữa. Không gỡ được luôn, thiệt sự là nó ao. Ao đam. Rồi vô tới nhà quýnh đa luôn, quay là không thể nào mà trời ơi thôi. Ôi gì mà không chết. Rồi xin chúc mừng Weibo nha. Úi trời, để tiễn cái heo ủng hộ chuẩn rồi. Yeah, rồi mình quay lại với bản Mobi thôi mọi người. Xin chúc mừng đội tuyển Weibo trên PC nha mọi người ơi. Rồi xong mình qua bản Mobi mình coi tiếp. Hey, Jashan was able to flash away Zihan. Oh, with Faye gets a piercing arrow. Đỉnh quá là đỉnh. That secures them. Okay, alright. For now. They get the tower first blessing though. Yeah, goes in. Gonna get the kill. Hero's entrance is gonna be there. Another face breaker coming in from bản Mobi thì hai đội vẫn đang đánh để kiểu dạng chọn vị trí á mọi người. Look at Sky, he might be able to clean this Mobi up. cũng là Weibo đó. Thật là trùng hợp phải không nào? Tất cả có ngụ ý cả. Weibo hiện tại trên Mobi cũng đã có lợi thế hơn so với đội FPX. Hy vọng là bạn mua Weibo trên Mobi cũng sẽ tấn thắng trận này. Cái hàng ủng hộ Weibo. Quay lại. Giờ thì mới đánh Aram để tranh phía thôi. Rồi có vẻ Weibo cũng hơi áp đảo xíu rồi đó. Mở combat rồi luôn. Vô mở combat kiểu gì mà nằm lại hết rồi xong luôn. Có lẽ là sẽ kết thúc sớm thôi. Nice, very nice. Crowd control and then you have Faye following it up with the chain of corruption. It was bình luận viên trên bản Mobi thì nói chậm hơn dễ nghe. Crowd control, the WBG stack upon chủ bắn chút nữa. The second third in this game. Yeah, and so far it has been great for them though. That they have been winning a lot of these battles, and I'm really liking this development coming in from Weibo Gaming. That even though that this is a lot of bruisers on their game, đi chưa đi lại gần chưa được gì nữa hết nửa cây máu. This meta, but making it work in an ARAM game is like what happened during the last game. Yeah, and right now Galio là khô máu luôn, tại vì Galio chưa có về mua đồ, cho nên có khô máu xíu về mua đồ cũng chẳng sao. Trời ơi, Ire ra xiên hết luôn, trời ơi. Ire múa. Chút nữa là tiễn các bạn đi hết, Ire pha đá căng quá vậy mà thiếu người. Rồi Galio nhảy xuống. Not too fast, but Shingo 7 is also gonna die. Gì vô tới trụ bắn luôn. Gì đi về, gì nó không ổn rồi, đại dương ơi, không xong rồi, đại dương tầm biệt. Gì nó lì thiệt chưa chứ. Rồi kết thúc trận đấu, Weibo tiếp tục thắng nha mọi người. Weibo bản Mobi nè. Galio đi về mua đồ. Actually, he's not gonna be able to do it. It's gonna be hard for him to actually do đi vô anything at this về mua point. đồ That's tranh gonna be a thủ. kill, and that's gonna be a win right there. FPX is still gonna reset right now. They're still playing it really really safe despite their huge advantage coming into these fights. We have mentioned already in the beginning of this fight for side that WBG, when it comes to the late game, they have so much more advantage up against FPX. Yeah. It's gonna be way easier for them to start off any fight that they would want, though. That's why look at what they're doing. It's still going good for them. It's still going at least a bit easier for them, just because whenever Weibo Gaming goes in, everybody's gonna go in. Yeah, definitely. Rồi vậy mua đồ lên này, cái này lối đi nào cho em. Rồi ai mở combat đây, rồi ôm vô mở combat này mà ôm đi về. To engage in these fights rồi ngộ công. Yeah. For now, look at how
Weibo bắt đầu tiến lên nè. They're just waiting for any mistakes coming from FPX. Xiao has been trying to engage every time, but Hai bên giằng most of co the time nhau, whenever he chưa tries to chưa engage, ai he dám has to vô get chứ. some damage, but not enough to Bên actually Weibo get thì that. chống chịu nó hơi yếu hơn xí, cũng được về mua đồ. Rồi ôm mở combat rồi. Ôm tung chúng radio mới ghê chứ. Rồi ôm chạy nhanh vậy. Rồi set nó vô mở combat rồi. Rồi set đã nằm lại dưới tay vô. Rồi xong Irelia xin. Rồi xong Galio tiễn Diana lên đường. Rồi xong rồi đội xanh không còn một ai cả. Đội đỏ chỉ có Varus nằm lại. Stops him, and I think this is gonna be a win for Weibo. Yeah, they're not Anh Tuấn kêu người Mỹ bình luận với mấy ông Ấn bình luận nghe khác hẳn đúng không? Nghe khác hẳn, khác bọt luôn. And now WBG just countered it out, and now could destroy the next one. Mình nghe rõ ràng luôn, bên bản Mobi bình luận nghe rõ rất rõ luôn. Bản PC nói nhanh, thật ra bản PC tập trung vẫn nghe hiểu nhưng mà nó nhanh quá. Cái thông tin mình load nó không có rõ ràng, còn như bản Mobi thì mấy ảnh nói rất chậm rãi, mình load thông tin rất kịp. Rồi, xin chúc mừng đội Weibo tiếp tục chiến thắng trong trận Aram cho chọn phía đầu tiên nha. Theo nghĩ chắc chắn sẽ chọn màu đỏ thôi. Hấp này không ai bích sôi hả? Hiếu Ngô vẫn chấp niệm với con soi chỉ có Hiếu Ngô đánh thôi, chứ từ hồi lúc mà theo dõi giải tới giờ cái heo không thấy ai đánh con soi hết trơn á. Cả bản Mobi lẫn bản PC luôn. Soi chỉ có Hiếu Ngô làm nên sự nghiệp thôi, chứ hầu như mọi người không đánh con soi, làm như không có thiện cảm với con đó. Giải Mobi lẫn PC từ cái giải Ionia lần trước cho tới giải Warrior a Challenger cho tới cái giải Asia 2 này chứ thì chưa thấy ai đánh con soi luôn. Nói thiệt luôn. Mà con soi của không ai thèm cấm luôn. Câu chuyện đó là vậy đó Hiếu Ngô sẽ làm nên sự nghiệp với con soi của mình. Anh Tuấn nữa bên PC nó nuốt chữ, còn Mobi nói gọi chữ. Với lại bên PC nó nhanh lắm. À cái vụ 1-1 cầm soi à. Người ta đang nói quýnh giải mà 2 phút GG. Pretty much rồi these vô. two teams are clashing up against each other. The winner here will dictate how these teams will be able to come across in the following weeks. Anh em nghe tiếng Anh đỡ xíu. How they will be able to perform up against the Titans and up against the remainder of the teams in the CN conference and the APAC conference. Yeah, and I do hope to have the differences here. I want to see how they change the state of the game after the fact, because with them winning, they're probably, if I'm gonna be ranking them, they're basically at the middle of the pack. So that's why, oh man, this is gonna be a different one today. Definitely a different one. I mean, looking at the current standings that we have, it is FPX who is currently 1 win and 1 loss when it comes to series. You have Weibo 1 win. And I think there is also like 1 loss up against J team. So pretty much, you know, we have to look at these situations. This will really just change up the current situation of the CN conference overall. Yeah, this would change things up. Whoever gets the better end of the stick here for them, it's gonna really change how the middle of the pack teams would be able to really get up there. They need to get to the top 8 spot, remember, so that they can get to the playoffs. And now we're jumping into the draft for game number 1, and expectations would be Ornn, Hecarim, Fiddlesticks to be banned away for both these. Yeah, as expected, that's going to be the ban here for sure for a lot of the teams, because they really need to ban those champions, because those champions have been so good at the meta. You won't really have any chances to actually get any wins here. So that's going to be banned for sure, especially on the red side, because they don't want to see that. Yeah, and considering from what we have mentioned a while ago, that Dawn128 is really just a strong Baron laner, and we see the respect here coming from WBG. Banning away to Fiora, banning away to Jack, and then instead picking up the Camille, which forces the hand of Dawn128. Yeah, getting the Camille. Oh wow, Dawn128 goes in for the Renekton. I do prefer a Jax here, especially in this meta. I mean, Camille has a disadvantage technically against Renekton, but right here in this meta, it's super hard to use the Renekton just because of the sheer difference of what he can do now. Evelyn's gonna be taken off. Shingdo 7 gets it. Yeah, and pretty much talking about these
two champions, right? It is Camille who has the better end when it comes to these team fights, because Renekton overall is a little bit more selfish than a Camille does when it comes to a 5v5 all-in team fight. Now coming in for WBG, a Vladimir pick is a really strong champion to pick up for the mid lane that secures Faye. Probably the security of the end game vô for anh the em ơi, cái long đấu run quay trở in lại this rồi game đây. number 1. Hiếu Ngô kêu là Soi giờ Đam cũng thật tăng sức mạnh thì phải. Giờ Son chỉ có Hiếu Ngô ấy làm lên lịch sử thôi. Đây cái heo đây, chị cáo đâu rồi. Mới đi lấy thêm nước uống với đi trúc bồ tâm sự. Để cho người ta nghĩ đi mặt ngồi liên tục. Đây cái heo đấy giống như. Bây giờ Hiếu Ngô sẽ múa con Soi trên Mobi thôi. Well, now this changes things up. Now Akali locking in for FPX. They went for Evelyn as well, as we have mentioned a while ago. So double assassin coming in, and I think that is what their perspective is. That WBG could still go for the ADC in the bot lane. They could assassinate Vladimir. They could assassinate the ADC Kỳ này later on. Evelyn không bị cấm. Zeri, Kaisa, Saya still open for these two. Bên cái hai đội này thì có cái sự cấm nó hơi khác một chút xíu. Mặc dù con Phế Lệ Tích với con Costream vẫn bị cấm, tuy nhiên thì kỳ này thì vẫn thả cho mấy con sát thủ. Hai đội này có phong cách đánh kiểu dạng thích đánh sát thủ á, kiểu vậy. Still possible. Azaya is still open. So they are gonna be looking at those ADCs here. Chủ đạo vẫn là cấm mấy con kiểu shockingly enough, they're going đấu to sĩ ban away thì nhiều cấm mấy con đấu sĩ với con for themselves. Could still go for the Galio con bò coming in for this if they really want to go for that route. Saya with them could still go for the Rakan as well for the side of FPX. Safe pickup, getting the Zaya gets you at least the late game in check. And one of the problems that they really need to answer here is because they pick up the Akali against the Vladimir. Constantine a while ago during the last game, the last series, was a really strong pickup. But coming into this next game, they're gonna go for an Akali. Sao bỏ qua xin ra với lại Zeri nữa. Hiếu Ngô nó em ít thấy Amumu tanh hay em thấy con nó gây đột biến cao chó diện động. Amumu là nó phải tầm giữa game với late game mà kiểu nhịp độ trận đấu thì cũng nhanh, mà đợi Amumu nó xanh thì cũng khó. Với lại cũng thấy ít Amumu nó không có tiện mà mấy con khác, cho nên hầu như cũng thấy ít bích Amumu. Kiểu dạng ai mà đánh Amumu cũng phải. Với lại thường thì mọi người cũng theo cái dòng meta đánh mấy con trong meta. Mấy con khác thì không phải là chế nó yếu, nhưng mà kiểu như nó phối hợp với lại đội hình có vẻ không ăn ý, không ăn gơn ra con tập đi tập lại với cái con trong cái bẫy tướng cũng có như đó. Yeah, they kiểu need dạng somebody to Mobi thì protect cũng that trộn Zaya. với con They do have enough damage already, but they do one of the problems that they're gonna have here is they don't have any Monfire nữa. instant CC that they're gonna have. Yes, they have the Glacial Fissure. Yes, they have the Ruthless Predator. But there's a lot of targets that you need to really go for here, which is gonna be a problem. Yeah, and the thing is, Zeri is not that easy. Yeah, right, because Zeri is one of the most mobile champions coming into League of Legends Wild Rift at the moment. Yes, you have the light. Với lại con Darius cũng thấy ít but người the đánh. thing is, Zeri could Tại just giờ đó người ta jump chọn over ai the chấp, walls, could engage in these team hoặc là fights, Zac, and could hoặc là just go into the Fiora, engage Camille unannounced. rồi And đó. that is something Mấy that con đấu sĩ đó, chứ WBG con also Darius has to thì be nó worried about. Mobi thấy cũng khỏe nhưng thấy ít người They đánh. have to be careful whenever that happens, though. Because when you get access to the backline, or at least get access to Còn lý do thì the Zeri as đó là you do độc can. hình Yes, cái you đại have tỷ the nữa, Akali không biết and chính xác Evelyn. lý That do is really tại sao những con đó không được bích. Which is why Kiểu I như think dạng nó it's có a cái bẫy good tướng thing dụ that they got bên the này Zaya bích for con này thì nó themselves, khắc chế so bên that kia Shingo kiểu dạng 7 vậy á. could easily, Rồi sao anh rung dữ vậy, anh làm gì vậy? the kill that they want. À anh bị tay ra mồ hôi hay sao? Bữa giờ mới thấy con Brom hả? Cái tên con kia hả? Cũng có, lâu lâu cũng có team đánh Brom á. Brom, Galio này kia cũng thấy. Galio là được dùng thường nè. Brom thì thi thoảng. Chỉ không thấy cầm Monfire đi support. Ok, vô. Giờ chính thức vô rồi thì ngoài dự tính của Cá Heo là đội Weibo Gaming là chọn màu xanh mới ghê chứ. Cá Heo cứ nghĩ là chọn bên đỏ không, tại hầu như mọi người thì thích màu đỏ nhưng mà không, Weibo chọn màu xanh.
Yeah, I'm really afraid of this. The way these games are gonna start is Đầu game vô đi phá rừng ăn bùa xanh ra trời. Look at this Infinity, because if ever they Sao start, mà look at công what, khai dữ vậy? Shingo 7 has here. Yes, they have a lot of damage, but on the other side, Công khai ăn rừng look luôn. at that. They are already here. Shingo 7 is very smart doing this. Yeah, it's really Wow, clever. mất Because công bùa the thing xanh. is, coming at a level 1, Vladimir couldn't deny it. Because first things first, he doesn't have any sanguine pool yet. And if he ever goes into single 7, you still have that strong suit coming in from the Đội bottom. You just màu push đỏ the mạnh wave bạo and quá. then go for the response. Mới vô It's game, really đầu just a game clever vô mà move vô coming in ăn from hết sạch FPX lính, sạch overall, going into sạch the rừng blue nhà buff, người ta luôn rồi. denying Đội it đỏ away đầu from game Magic chiến as thuật well. căng Really vậy. just funneling towards Siêu top treo ép lane. ngựa quá đáng vậy. Yeah, and now what are they gonna do here now with Weibo Gaming? If they don't have vision, they don't know Chứ that Ngô kêu Shingo rừng 7 phép giờ actually ăn did nhanh that lắm. at this point, and Shingo 7 has a very Đi qua very ép great đi way tận cùng của clear. xin It's gonna tỷ be mà too bên đội late when Weibo he không sees làm gì this. được. Yeah, 100%. And I think that is also going down and boiling down into what we have mentioned a while ago, that Dawn 128 is really, What really you play on Baron laner overall coming into FPX's side. And I think FPX want to double down onto that. You know what? We need to have that safety net onto Dawn 128, but Zihan almost getting stuck in between two champions with FPX. Yeah, Shingo 7, Fawn already sees what happened. And he knows that Shingo 7 bạn ăn rừng tôi qua ăn rừng bạn quê. Rồi xanh quyết định là di chuyển qua ăn nốt những gì còn sót lại trong rừng bạn. Weibo. I've been liking this. It's really clever, right? You know, Chao went in to rotate into the top side where Shingo 7 went there, just funneling onto, or well, helping out and guiding into the Rift Cutler. It's really clever how Dawn 128 as well, a while ago when Shingo 7 went in for the blue buff, cleared out the jungle camps, he cut down the lane. So overall, when it comes to macro, FPX is on point. Yeah, FPX has been doing really good this game. I really love that Shingo 7 has been such a great addition for FPX, because whenever there's a great jungler that knows how to rotate with the team, it's always going to be positive overall for the team. Con Braum bên kia mùa đông chưa tới, mùa đông sắp tới mặc đồ lạnh lẽo vậy. Braum chơi cái skin lạnh lẽo quá. Mua skin đón Noel chứ. Sẵn rồi mang vô bánh giải rồi. Dictates how the game will progress, how these rotations and how these ganks will really give the advantage coming in from one side or the other. Yeah, and it gives you a lot of this. It gives you a lot of these opportunities, right, Infinity? That look at what it's gonna do. It's gonna go to the top lane. He does have the stuff. They have the hook shot though, but they're gonna be stopping him on his track. He's not gonna be able to move, but he was able to cancel it with a hex. Trời vậy mà không chết, đỉnh vậy. Faye's gonna go for the rotation. A bit too late right here, but that's gonna be a kill. Hebo playing is Ồ, gonna be used. Camille bên đội Weibo đánh hay cực rồi luôn, double kill luôn. Trời ơi, găng ta. Hay quá. Cái pha đó Camille xử lý hay quá. Có replay lại không? Pha đó hay quá. On the top side and now mọi người theo dõi cái pha hai người găng một cứ nghĩ là Camille sẽ chết thôi, nhưng không nha mọi người, cái pha này xử lý đỉnh nè. I think that is really clever coming from Zihan. Dodges out the last caress coming in from single ơi, đỉnh. Bought enough time with the Hextech ultimatum, locking Dawn 128 under the turret, gives him so much of a lower HP than when he started. They coming into the top side enabled them to just clear it out and just swipe out the remaining members of that FPX. Really good. 10 điểm cho mid nha. Ôi ơi, 10 điểm cho Faye nha. 2-0 rồi đó. Nhẹ nhàng tình cảm. And once they got the timing right, it was the only reason why they got the win there. It was perfect. It was a great setup. Yeah, it was phenomenal WBG. And you know what? The advantage a while ago that was secured by Shingo 7 Thấy gần ta cuối cùng Camille tính ra khó đụng nó nha. Đã xử lý hay quá. Đáng học hỏi. Rất bình tĩnh. Yeah, first objective is where we are gonna get the first fight. For now, with this 20 seconds, we can see the rotation from their jungler. They already backed out. But from what we're seeing, because Weibo Gaming is going to go to the bot side, there's only one choice for FPX here to go for the Rift Herald. Yeah, and WBG having a 2-man unit coming into the mid lane, just push it down Sky
not overextend. And now with the first objective readily available for any of these teams to take, I think WBG would get the Ice Drake and FPX goes for the Rift Herald instead with a 1-for-1. Yeah. They're gonna be getting Vô this găng for luôn mới sure. ghê. Sienna's gonna try something Top here, bạn but he's not Sihan gonna be top able to đến do hay quá. much. Trời đất ơi. He's gonna be running away. They get the smite in Vô the găng end, mà and that's không gonna be their kịp, tại objective. có But bên on kia the nó other cờ hand, đỉnh có FPX chừng is gonna try to fight out Fan, but he can go away. Not be able to deny the Ice Drake, so for now, it's Mà a mất trade cái of chỗ objectives giữa. to both sides. Rift Herald and Shelly is spawned in the mid lane. Tower first secured. Khổ đời thì That's gonna be one tower down, and that's exactly what you need whenever you get the Rift Camille Herald. nãy Get the cũng lên first găng tower, mà. get that gold lead so that you would be Okay. able to snowball. Yeah, that's just the significance of having the RH or having Shelly into your side. You know, the huge gold injection coming into the early game of getting the Rift Herald and getting the Tower First Blood. Skin của con Renaton cá sấu cũng đẹp Very quá nè. smart that they Hiệu really ứng, cái hiệu actually ứng, did this early in the game. For lồng now, bay phượng múa what xung I quanh can cũng đẹp. really see for the team here, the only thing that FPX could do is maybe get the early game in their favor, not let the Kazakhs just stray around. Because most of the time, whenever the Kazakhs gets their first 2 items, that is when the Kazakhs could just delete anybody. Almost the same as what Shingdo 7 could do. And it is really surprising that Shingdo 7 went into the Lich Bane first instead of getting to the crown, because that is traditionally what we see. And that is Hết lính nào không găng dictating được. that Shingdo 7 will go quite aggressive coming into these fights, wants to really just burst out these squishy targets coming from WBG. Yeah, and they want to get as fast as they can. They really do want to get the easiest kills that they can get this early in the game, because they would really need it though. Because with that item choice, you can definitely say that he just wants to get kills as fast as he can. Oh yeah, 100%. And I think that is important to take note coming through into these matchups. And now when we're looking at the itemization of Faye, you have the crown as the first item, given the fact that you have an assassin versus himself into the mid lane matchup up against Sky, and that gives him a little bit more of safety net. Có này cũng khó Losing cho his tier Weibo. 1 turret as well in the same thing. Yeah. And a lot of playthings have been taken already by the side of FPX. That is a good sign for them. Just if they really want to get that early game in their favor, that is something that they would really need. But for now, the problem really lies on how they would see Shingdo 7. Right now, they get one hook Wow, shot, Evelyn. not gonna connect because he was able to flash. Perfect timing. Nó pha chạy. Evelyn cứ thích lên găng tốt. WBG got a kill. They got a kill. That's gonna be good. Now FPX is still Nhất quyết phải looking găng to cho kill được. on the top Hết lính rồi side. găng. But Fawn is already here, and they are looking for platings on the mid lane. Back a little bit of an overextension coming into the mid lane, will dodge out the charm, be able to go away. Yeah, it's a good thing he was able to get that. A lot of kills already for the side of Weibo Gaming, also winning the fight in the bot side of the map. And we always don't Gỡ see lại được it. cái chỗ They bot are à. away from the camera whenever they see this Weibo kills coming Gaming from them. And gỡ lại Weibo được cái chỗ Gaming bot is just này gonna nha. take down the Sound bot lane. Hiện tại cả Weibo, Mobi lẫn BC đều đang Lane, đánh. they get the turret as well. So now when it comes to gold, Trên it's BC pretty thì much đang even đánh level trận thứ playing hai field. à. The advantage that FPX got is now lost. Đấy, Yeah, một now các on bạn the top. top side, Nói the chung Ruthless top Predator của was using a Weibo cả minion. Mobi lẫn This BC is gonna đánh be đều rất Don hay nha mọi 128 người. dead Đấy. for sure. Solo That đánh hook shot còn is lại gonna Camille connect, luôn. and that's a kill. Good stun as well coming in from Camille. FPX traded for the turret, but overall it's still WBG who has the Ice Drake and also is playing an even level playing field when it comes to gold advantage. So really good catching up that WBG is doing overall. That we've mentioned while that FPX has phenomenal and impressive macro play, WBG is keeping up. Yeah, Weibo Gaming is just good at keeping their macro in, but when it comes to this replay, look at the fight that happened here. Trời You ơi. have FPX Chết rồi. went in for the Chạy kịp. overextension, went Trời under ơi. the turret as well, used Hay up the quá. map as well, and the feathers. Cái nữa, so cái pretty nữa, much there Galio. was no Trời ơi, escape to Saya. Because you always trời ơi, mention, chạy right, đi the đâu? Saya, the only way Chết for her chưa? to escape and for her to be able to survive is a feather storm. But he Yeah, used it really aggressively. Kong and Xiao got a bit too aggressive Vàng there hiện on tại the bot cũng lane. không lệch I nhiều wasn't lắm. expecting Chút them xíu. to go for the dive. Yes, they're gonna be Nhưng mà winning mạng the thì lane lệch nhiều easier hơn, because 6-1. Xayah technically has more damage in the early game. But what they did just gave Zeri the bump that she needs, and that is something that Weibo Gaming is just willing to take. Yeah, Muramana, and then already building up the Triforce as well. That's scary if it's built up. They're getting really close here. FPX now on the second objective here. 10 seconds on the clock, and that's gonna be out. And FPX still not in position, yes, but they don't have good positioning when it comes to this state of the game.
Looking at it, WBG. It. By safety, doesn't want to go for the full engage, and Căng as well is playing on the outskirts. Yeah. What's really scary about this though is this fight in the bot lane though. Don wants to Cái cá sấu solo với toàn solo với Camille là đánh không lại luôn. Camille nó vả cho rồi. Rồi chết. Chút xíu nữa. Đi về không đủ đội hình. Nhìn con pro ông già Noel. Rồi trừng phạt có mất rồng lửa không? Đôi chờ bốn tiếng. Tôi không chua đồng hồ cát. Trời ơi cũng chết. Cái pha đó tham chi một mạng mà để chết hai mạng. FPX doesn't have any HP remaining for the Ăn rest được of một the mạng mà members, cuối and cùng they cũng nằm lại have to quê. retreat. They are forced to go back. WBG secures Khúc 2 đó là dragons thôi xong already, người ta đi về. one Nè, mọi người away cùng theo for dõi the là cái soul. khúc tranh đồng lửa nha. Soul is gonna be one away, and let's see Cái what's khúc happening này over thì here in do that Evelyn đứng xa quá, đâu because có Single vô, 7 đâu doesn't có have last vô curse and doesn't cái have flash, con and now được đâu. FPX has so much of a disadvantage Thêm nữa coming to thì this đó, fight as well. cái khúc Don đồng hồ 128 cát của came out Galio a là little bit chuẩn rồi, late, nhưng mà so WBG was able to get the nhưng turret mà in Akali Jetchan's muốn ăn nốt cái advanced mạng favor, going into the Dragon Pit, nhưng mà just nằm zoning away lại the enemy team, một and đối right một out there, quèn. Kratos securing so much of an advantage coming Sao into ta the đi early về? game. Now secures Trừ so khi much vô mà còn damage tốc as biến ngược well. ra chạy kịp chắc FPX has to retreat. Yeah, Sean. Bắt lẽ là Galio có chết không? Galio không chết. Galio nó hơi có lúc mà anti á thì nó hơi nó có thời gian anti nó cũng phải mấy giây nên cũng khó chạy lắm. Galio mà đang combat mà anti là auto chết à. We still have to remember it is Khó. WBG who has two dragons already in their Trời favor. ơi, There's a cái Fisher. ra xử lý cái pha đó đỉnh nha. Ra anti Now đúng they lúc get đấy. another turret, and so Anti đúng far, lúc. I'm liking what FPX Là did. đi They về gắng lost chạy the chạy dragon, không but kịp. they're still looking Anti for hay quá. these values in turn of kills and in turn of turrets. And so far, Cảm ơn Quỳnh Tuấn FPX nha. is Chào mọi still người, also chúc mọi người buổi keeping chiều up, vui not vẻ. giving a huge advantage to the side of WBG. They're looking for opportunities here. I'm kind of liking what FPX has been doing at the start of this game, because I was expecting them to be winning a lot of these fights, but not this far away, because so far they have been doing so well. And the problem here is that Weibo Gaming needs to time this right, because they only have a 2k gold lead despite the towers being taken by FPX, so this could be bad for FPX. Yeah, 100%. And I think Getchan would also be one of the key valuable players coming from WBG side, because looking at their composition, there isn't really as much CCs as we expect into a draft, right? It is only Camille who has a single targeted CC, has the ultimatum, Getchan who will be the center of it all when it comes to crowd control. So I think it's really important that we look at Getchan and how he's able to play for the team later on. The only problem that I see also for the side of FPX is the same thing. One of the good things about this pick from Chow is that Weibo Gaming would want to really engage, and because you are a Braum is really good at re-engaging whenever he is needed. So that's why it's so good. Backing up with your point, Weibo Gaming doesn't have a lot of CC. It all relies on how Geshan would be able to play this. Yeah, on top of that, it is also WBG who has 3 melee units, has 3 melee champions. So when it comes to the passive of Chow, when it comes to the passive of Braum, it is going to be utilized. Yeah, it's gonna be easier. Zihan, because he blows on his head, he still has the charm also. So FPX, okay, didn't try to go for it. Right now, Baron is also available already. Chow overextends. Ồ, không chết, chưa chết được, chưa chết được. Pha đó ra ulti đúng lúc rồi. Đáng học hỏi nha. They lose Camille, which means it's only Getchan who will be the frontliner for WBG. Yeah, they do have the ultimate yet, but they do really need their tank. They have the Baron available. FPX. Đó, tanh người ta toàn mở đường đi trước, cái heo đánh với một số bạn tanh toàn đi theo sau.
Single 7 though, Tanh tao pressuring toàn lên on the trước jungle camp chết of WBG. kia, sẵn sàng hy sinh bảo vệ anh em ở Tanh rồi đi theo đít chưa. But now with the evolved wings for WBG, they can go for a fight right now. But the objective is going to be up in just a bit. They are gunning for the soul here. So even if they're a bit too late, it's still safe because the Camille is going to revive before this objective comes up. But it's really scary because at the moment it is a 4v5. Camille comes Giữ up. Baron thôi chứ cũng chưa ăn. Đấy, Baron chết mát ra rồng. Cắm cái mắt trước rồi đã. Rom quyết định là cắm mắt trước. And Towers outside has been taken down too. So that's going to be good here. Gashan is going to be chased down by Chao. They use the Glacial Fissure on the other side to stop Kratos from dealing more damage. He already used the Lightning Crash at the start of the game, so this is going to be bad for them. Ủa, Vladimir cho một pha chút xíu nữa là AD của đội FPX lên đường rồi, trời ơi. Đam to to vậy. Làm một pha AD bên đội bạn hết hồn. Yeah, they got the food right now. The Faye is going to be chased down. Doesn't have the Evil Plague anymore. He's going to be stunned to death. They still have Gashan going in, but it's still a bit too late. Soul is going to be denied, and FPX takes it. Pha đó thiếu một xíu đam nữa là AD was chứ. almost a near miss. Coming for the side of FPX. The smite did not secure the Drake, but Kong did. Last caress. Ooh, almost getting the kill on Fawn, and Shingdo 7 showing up this game. Really close there, and now FPX secures their advantage once more. Yeah, and FPX, what they can do here after that, the fact that they got the kill a while ago and they got the Dragon Denial. Kiểu như cái they vị can trí go đứng for có a lẽ Baron, không a phù hợp sneaky lắm Baron, nên because mất they con rồng have hơi uổng. a Zaya on their side, so it's going to be easier Khó for nha. them to secure this. Plus the thing is, you still have 8 seconds for Vladimir to come back up once again. So they still, or they will be able to secure the positional advantage up against WBG. Yeah, what they want to do here for their side is just to slow the game down. FPX has the disadvantage a while ago because they got 4 towers, but now it's looking like Weibo Gaming is struggling because they haven't taken down the turret on the mid lane yet, and that gives them less options compared to FPX. 100%. But for now, looking at the build itemization as well, we have to be wary of how Zeri is now Vladimir lên building được 3 món rồi all bởi the vậy power xanh spike thích. that we are looking for. So WBG, when it comes to the damage output, has just so much already coming into 17 minutes just because of Kratos. Yeah. What I'm really scared of is Faye. If Faye wouldn't be kept in check here, that is going to be a problem because they have their weapons stacked up already. Fun! Too aggressive! He almost died to just one combo from Shingdo 7. Nhảy vô chút nữa là nhảy về tới đàn luôn Really rồi. good to zone away WBG. And everyone's just playing it a little bit more of a taggier. It doesn't want to go for the full engage considering Baron is still up. Do some ultimates. But now the problem is they don't have any vision on the Baron, which could really pose a threat for them later on. Have a lot of Chắc mất members Baron really nữa. far Bên up này ahead. đội But FPX cắm mắt, is not kiểm soát đầy hesitating mắt to đó. get this position. Trong khi đội xanh không có Like con mắt. this coming in from Kong and Chao. Thay vào đó đội xanh sẽ đi phá mắt. It's a good thing they didn't have vision there, because if they had vision, that could have been a kill. 100%. Or kills. What, 2v5? 2v4? Vẫn chưa vội ăn Baron, chưa dám vô ăn Baron. Qua đó tranh tiếp con rồng. Was able to just go out unscathed. One of the things that we can look at here is that FPX doesn't have vision. Đội đỏ vẫn kiểm soát tầm nhìn tốt hơn nè. Đội xanh chased down every 1v1. Shingdo 7 is winning. FPX right out of the get-go already has the advantage because of the HP that was lost for their Đội xanh jungler. giãn đội hình ra. Super Sao mà low combat now. được? Đội xanh Just because of that one combo coming from Shingdo 7, 2 members bây giờ almost con have Vladimir này HP, nó cần and bên they kia have to gom make lại the mà đội recall xanh giãn ra right here đứng from mạnh này đây Weibo đứng. Gaming just because of that. And Fawn being low is not good for WBG. Fan will be able to go in for the reset, will be able to come through into the Dragon's Pit really swiftly as well. So not at all a huge advantage for FPX, but we're looking at the situation right now. It's FPX who has a position advantage, who's able to carry down the vision on the Dragon's Pit. Yeah, and for now we're starting. For the mid lane, we're waiting for them to start anytime soon. We're seeing FPX is still positioning themselves, but Kong right now, really scary. Yeah, Single 7 as well will be able to just attain the Infinity Orb as well. So when it comes to the damage output with the Lich Bane on hand, Trắng hết this cho is ADC. going to be really scary. Trắng cho AD đi lên. On the top side, Feather Storm cancels the ultimate.
Đó là đi kịp không phải đi lên hai bên đồng hồ cát. Rồi chạy đi player nha. Chết rồi. Trời ơi, đúng double kill rồi. Cá Heo double kill nè. Double kill. Không kịp, không kịp. Cua lên. Fun is being chased out by the ADC, and Cong is gonna get the kill on him. On the other hand, though, Shingdo7 fighting a 1v1 against the ADC Cá Heo too. gặp But Akakua là this, tắt I điện think, liền. is gonna be Zihan gonna fall down. Sky batting a 1v1 still in the bottom lane. Yeah, they still have the shuriken flip, and that's gonna be a kill for Sky. That's Mất rộng. amazing. Now the Elder Drake Bro, will be vẫn open còn for nằm đó. FPX to take. And once they FPX do, đứng they căng quá. could go in for the reset, go into the Baron. Di And chuyển đội once hình that tốt nè, còn happens, đội this is Weibo a potential over for game number 1. đi hơi lạc, This will kiểu give như them đội hình so nó hơi much advantage. hơi giãn ra, This kiểu might be the game for them, nó though. không có FPX thống nhất em kiểu mỗi đứa đứng already got góc the rồi Elder sau Drake, đánh. and because of that, they can snowball Combat that này bị Baron. tách They still đội have hình ra 10 hết. seconds for Mất most of their Baron members to be alive. They got their jungle up now. And now it is also Zaya who is on her way, it's on too his late. way coming into the Baron. So this is pretty much FPX securing 2 objectives on top of each other. As we have mentioned, getting the Elder and getting the Baron means a no. potential It's a game GG. over in favor for FPX. FPX can just go and push for the mid lane. What they need to be afraid of is the potential of Shingdo7 to even just use the Whiplash and the last caress in one sitting, and everybody's dead. And now, the last hope for WBG, really crucial for Zihan to be able to secure. Ooh, what a really smart shot. Biết Smart Weibo way of gỡ using được không? Glacial Fissure there, though. They use the Glacial Fissure just to stop them from getting Vừa through, mất Baron, and vừa that's mất very rồng. smart. Now, Shingdo7 is looking for any kills that he Đang đánh can. còn Once gửi he ai gets cần nữa chứ. close, one's gonna be dead, especially Kratos. Look at the position of Fan. Hoping to have eyes on Kong as well. Shuriken Flip will not get information. So Fan could still go in for the backside and access Kong. Yeah, Kratos is looking for anything that he can. SkyFL could go to the backline if ever he wants to. FPX trying to finish this as fast as they could. They don't have much way clear though, Trời but they have ơi, big kill potential! And không that chết last được, Gareth không chết almost Vladimir killed được. two! So close yet so far. Don 128 jumps in. Yeah, that's gonna be the fight though. They have the Elder Drake onto their hands. Zihan is gonna fall. Still have all of their members still Rồi, alive. They không have gỡ the được. Elder Drake. They need to be scared. The Sanguine Pool is gonna be used for Fate to try Ok, and xin finish chúc it mừng đội off. FPX But đã thắng Weibo FPX Gaming takes 1-0 the nha win. mọi người ơi. Once again, their macro prowess is Ok, cảm ơn shown em in rất nhiều game đã number theo 1. dõi A little bit of a roller livestream ngày hôm coaster nay. coming Thì into the hiện mid tại game, but they were Weibo able to trên PC succeed cũng đang tham and gia able to secure objectives giải after Liên minh huyền thoại thế objectives, giới, winning them the nên game. là anh em có thể theo Big dõi winner giải there đấu for cũng the như là side giải đấu of mobile FPX nha is mọi người. how Đây they là lịch thi đấu use ngày their hôm nay, anh em có thể theo dõi tại các assassins nền tảng because of those assassins, they were nền able tảng to chính get thức của các kênh Liên minh huyền thoại nha. Còn bây giờ thì hẹn gặp anh em ở buổi livestream tiếp theo nha mọi người. Ok, cảm ơn anh em rất nhiều. See ya, bye bye.